Đến đây đại lễ đã thành. Diệp Mộc Phong, Tần Uyển Nhi hiên vương phi, ngươi trung quy vẫn phụ ta. Diệp Mộc Phong, hiên vương gia. Vương gia. Lý Thiên Thiên, vợ lẽ vương gia. Ngươi thật sự muốn cưới nữ tử Thanh Lâu này? Bản vương muốn cưới ai còn chưa cần thông qua sự đồng ý của ngươi, Tần Uyển Nhi. Ngươi quản quá nhiều rồi. Vương gia, 3 năm trước, ngày đại hôn của ta và ngươi đã đồng ý với cha ta, bên cạnh vĩnh viễn không có người khác. Ngươi làm sao có thể đối diện được với lời hứa năm xưa của chúng ta? Ngươi làm sao có thể đối diện được với ta? Ngươi còn mặt mũi nào mà nhắc đến cha ngươi, vị thừa tướng kia chứ? 3 năm trước nếu không phải ông ta dùng thân phận thừa tướng để uy hiếp, ta làm sao có thể cưới ngươi? Ta đã nhẫn nhịn ngươi bấy lâu nay, đã đủ nể mặt ông ta rồi. 3 năm trước rõ ràng là ngươi vướng vào vụ án vu cáo Quân Lương. Ngươi quỳ trước mặt cha ta, thề non hẹn biển cầu xin ta cưới ngươi. Cha ta mới bằng lòng vì ngươi chạy vại khắp nơi, cuối cùng giúp ngươi tẩy sạch tội danh. Những điều này ngươi đều quên hết rồi sao? Hoàng huynh nghi ngờ thừa tướng cấu kết với ngoại bang, đã bắt ông ta vào thẩm vấn rồi. Cha ta sẽ không làm loại chuyện này. Hôm nay là đại hỷ của ta và Thiên Thiên, một nữ nhi tội thần ở đây, thật sự là không may mắn. Căn phòng này cũng nên xua đuổi tà khí. Nghe nói tỷ tỷ đối với việc muội xuất thân Thanh Lâu rất bất mãn, nhưng cũng may vương gia lập tức sẽ phong muội làm phi. Còn ngươi, mất đi người cha làm thừa tướng, sẽ sống không bằng kẻ hạ nhân tầm thường. Các ngươi làm gì vậy? Đây là phòng của ta và vương gia. Vương gia, 3 năm nay ta đối với ngài hết lòng hết dạ, cẩn thận chu toàn mọi việc trong phủ. Tại sao ngài lại đối xử với ta như vậy? Ta giữ lại mạng ngươi trong phủ đã là nể mặt ngươi lắm rồi. Từ nay về sau, nơi này chính là chỗ ở của Thiên Thiên. Còn ngươi, phòng ngươi hầu đã đầy, chó săn lại vừa ra đi một con, chi bằng ngươi về sau cứ ở trong chuồng cửa hó đi. Nói ra cũng chẳng ai tin. 3 năm trước, con gái của thừa tướng phong quang xuất giá, giờ đây lại rơi vào cảnh thê thảm như thế này. Lý Thiên Thiên, ngươi mặc y phục của ta, ở trong phòng của ta, mê hoặc vương gia. Trung quy ngươi cũng không thể thành vương phi, đồ không biết xấu hổ. Cút cho ta. Thiên Thiên, hôm nay gió lớn, ở đây làm gì? Vương gia, Thiên Thiên biết tỷ tỷ Uyển Nhi đã đổi chỗ ở, nên đến chào hỏi tỷ ấy một tiếng. Ai ngờ lại đến không đúng lúc, làm phiền giờ ăn cơm của tỷ ấy. Tỷ tỷ đang đuổi ta đi đấy. Tần Uyển Nhi, ta và ngươi thành hôn 3 năm, vậy mà không biết ngươi lại hạ tiện đến thế. Ngay cả thức ăn cho cờ hó cũng ăn được. Các người bắt nạt người quá đáng. Thiếp tuy kiến thức nông cạn, nhưng cũng biết cờ hó ăn cơm như thế nào. Tỷ tỷ, ngươi còn muốn gặp phụ thân ngươi không? Uyển Nhi tỷ tỷ, mời. Tần Uyển Nhi, nhìn ngươi ăn đồ ăn cho cờ hó ngon lành như vậy, xem ra trước đây ta dùng gấm vóc lụa là quả là thất lễ với ngươi rồi. Vương gia đã không còn để ý đến ta. Sơn chân hải vị với thức ăn trong bát cờ hó này thì có gì khác biệt? Ngươi sớm nhận lỗi như vậy thì đã không phải chịu khổ thế này rồi.
Vương gia. Thiếp thấy choáng váng. Thiên Thiên. Thiên Thiên tâm thiện, dù bị ngươi va phải mà sinh bệnh, nhưng vẫn bảo ta đưa ngươi đi gặp tội thần Tần Tư. Ngươi nên dâng trà tạ ơn cô ấy. Luận lý mà nói, ta mới là người được cưới hỏi đàng hoàng, là vương phi chính thức. Tiết thất dù ra đi, cũng nên dâng trà thỉnh an ta. Ở chuồng Cờ Hó, ăn thức ăn cho Cờ Hó, đó là vương phi sao? Chỉ cần một ngày ta chưa ký vào hưu thư, thì ta vẫn là Hiên vương phi. Tiếc là ta đã chán nhìn cái bộ mặt, khí chất của ngươi rồi. Nghe chán cả lời ngươi nói. Thiên Thiên uống thuốc sợ nóng. Cái lưỡi của ngươi, hãy dùng để thử thuốc cho cô ấy đi. Người đâu? Áp giải cô ta. Diệp Mộc Phong, 3 năm nay ta đối với ngươi vô vi bất trí. Tại sao ngươi lại đối xử với ta như vậy? Uyển Nhi, ngươi có biết 3 năm nay, vì phụ thân thừa tướng của ngươi, mỗi lần ta và Thiên Thiên gặp nhau đều phải lén lút trốn tránh không? Nàng có từng nghĩ đến cảm nhận của chúng ta chưa? Người đâu? Ép cô ấy thử. Bản vương biết ngươi muốn gặp phụ thân, nhưng hiện tại ngươi đã trở thành con gái của tội thân, thật sự không xứng đáng dùng xe ngựa của vương phủ, chỉ đành dùng ngựa kéo ngươi đi thôi. Diệp Mộc Phong, ngươi không phải người. Ta khuyên ngươi nên giữ sức, kẻo lát nữa không đuổi theo kịp ngựa. Người chịu khổ vẫn là chính ngươi. Vương gia vạn an, Đầu Nhi đã dặn dò rồi, là đưa vương phi đi gặp gian thần Tần Tư, phải không? Phụ thân ta không phải gian thần. Tội thần Tần Tư, bằng chứng thông đồng với nước ngoài đã rõ ràng. Phiên xử của đại lý tự cũng chỉ là chuyện sớm muộn. Hôm nay ta đưa người đến đây, chỉ là muốn cho người hết hy vọng thôi. Vương gia dừng bước. Tiểu nhân dẫn người đến thăm ngục cũng là mạo hiểm lắm, cần phải thu một chút lợi lộc. Ngài xem, hôm nay ta đưa cô ta đến đây đã là nhân từ hết mức rồi. Thân thể ngươi tuy có hơi tiểu tụy, nhưng mà cũng may vẫn dùng được. Nếu vương gia không quản ngươi, vậy để bổn đại gia thưởng thức cho đã hương vị của tuyệt sắc giai nhân Hiên vương phi. Ta khinh. Nữ nhân này dám coi thường lão tử. Đứng dậy cho ta. Hôm nay ta sẽ cho ngươi gặp lão cha phản tặc của ngươi. Người đâu? Đưa tên phản tặc Tần Tư đến đây cho ta. Cha. Uyển Nhi. Tần Tư, thừa tướng chào Uyển Nhi. Lão phu giữ chức thừa tướng mấy chục năm, lại bị vu cáo thông đồng với nước ngoài, đúng là hoang đường, hoàn toàn bịa đặt. Đều là con gái bất hiếu, năm xưa không nghe lời cha khuyên can, nhất quyết gả cho tên súc sinh Diệp Mộc Phong này, mới khiến cho cha ra nông nỗi này. Là cha vô dụng, không bảo vệ được con. Đi mau, cha. Buông ra, cha. Đi đi. Uyển Nhi. Cốc Lăng Vân, thanh mai trúc mã của Uyển Nhi. Uyển Nhi, thật sự là ngươi. Ta lo lắng cho thầy, lại không thể vào đại lý tự, nên mới quanh quẩn ở đây. Không ngờ hôm nay thật sự gặp được ngươi. Lăng Vân ca ca, huynh có cách nào cứu cha ta không? Chuyện này cần phải bàn bạc kỹ lưỡng. Còn Uyển Nhi muội, sao lại yếu ớt thế này, toàn thân đầy thương tích? Để ta xem. Giữa đường giữa chợ với tên gian phu này kéo kéo lôi lôi,
Đúng là con tiện nhân không biết liêm sỉ. Vương gia sao có thể vu oan giá họa? Ta và Uyển Nhi muội muội tuy là thanh mai trúc mã, nhưng luôn giữ đúng bổn phận, chưa từng vượt quá giới hạn nửa bước. Còn vương gia, cha vợ bị bắt vào ngục, ngài lại rình răng cưới nữ tử Thanh Lâu. Ta muốn hỏi vương gia, ngài đối với Uyển Nhi có từng có nửa phần chân tâm? Đúng là tên thư sinh nghèo kiết xác. Người đâu? Thuộc hạ có mặt. Tên này có ý đồ mạo phạm bổn vương, bắt hắn lại cho ta. Lên. Vương gia. Vừa hay cho thầy ngươi, cha vợ của ta làm bạn. Vương gia, ta và Lăng Vân ca ca tuyệt đối không có tư tình, ngài tha cho huynh ấy lần này đi. Uyển Nhi, với tên gian phu này gọi thì nghe thân thiết lắm, tiếc là hắn ta không cứu được ngươi, cũng chẳng cứu nổi lão cha đáng ghét của ngươi đâu. Diệp Mộc Phong. Uyển Nhi. Vương phi uất khí công tâm, thân thể suy nhược, nếu cố giữ thai nhi trong bụng, e rằng sẽ nguy hại đến mẫu thể. Ngươi nói gì? Uyển Nhi người có thai rồi, đã được 3 tháng tròn. Vậy nếu ta không muốn đứa bé này thì sao? Vương gia, đây là hài tử đầu lòng của chúng ta. Ai biết được đây là con của ngươi với tên gian phu nào? Thiếp thân cũng từng nghe mấy tỷ muội ở Thiên Hồng Lâu nói, Cốc Lăng Vân ở chỗ cô ta lúc say đã khoe khoang có quan hệ bất thường với Hiên Vương phi. Ta và Lăng Vân ca ca trong sạch, huynh ấy cũng chưa từng lui tới kỹ viện. Tại sao ngươi lại bị đặt vu khống ta? Ngươi đối với tên gian phu của ngươi đúng là bao che quá nhỉ, quan tâm quá nhỉ. Ta thấy rõ ràng kẻ nói dối chính là ngươi. Người đâu? Sắc hồng hoa, mang đến cho Vương phi, ta sẽ nhìn ngươi uống. Vương phi, mời. Cút đi, ta không uống. Đi ra, ta không uống. Uyển Nhi muội muội. Uyển Nhi muội muội. Lăng Vân ca ca. Uyển Nhi muội muội, muội nghe ta nói, tuy đại lý tự đã tuyên án phụ thân muội tội chém đầu, nhưng ta đã liên lạc được với các môn sinh cũ của thừa tướng, không ít người nguyện ý cầu xin thánh thượng. Muội là đích nữ của thừa tướng, nếu có thể đến pháp trường vào giờ ngọ ngày mai, cùng ta dâng huyết thư, thừa tướng có lẽ còn một tia hy vọng. Nhưng vương gia hiện giờ rất nghi ngờ ta, e rằng sẽ không cho phép, e rằng không thể cho qua. Diệp Mộc Phong, tên khốn nạn, không bằng súc sinh. Là ai? Có thích khách, mau đi bẩm báo vương gia, có người đến, ta đưa huynh ra ngoài. Đi. Cẩn thận, con tiện nhân tư thông với gian phu. Vương gia, xin người ngày mai cho thiếp đi gặp phụ thân, dù là hòa ly cũng được, hay là để Thiên Thiên làm vương phi cũng được. Bảo thiếp làm gì, thiếp cũng bằng lòng. Chỉ xin người ngày mai cho thiếp gặp phụ thân lần cuối. Người thật sự khiến người ta ghê tởm. Vì tư thông với gian phu mà, ngay cả phụ thân mình cũng dám bịa đặt. Ta không thể để ngươi được như ý. Lại đây. Ngươi dùng tay nào để thả hắn ta đi? Là tay này, hay là cả hai tay? Vương gia, thiếp sai rồi. Người muốn phạt thiếp thế nào cũng được, mai lấy mạng thiếp cũng không sao cả. Chỉ cầu ngài thả ta ra ngoài, gặp cha ta lần cuối. Vương gia, Uyển Nhi tỷ tỷ quỳ ở đây cả đêm rồi. Tình trạng của tỷ tỷ như vậy, thiếp thân trước đây cũng từng thấy. Nghe nói là bị mộng yểm. Quả nhiên là tên thư sinh nghèo mặt kia. Hôm nay ta sẽ tìm pháp sư Tĩnh Âm Nhị Quán đến đây khai đàn trừ ta.
Cha. Cha. Thật sự là con vô dụng, không cứu được người, ngay cả lần cuối cũng không được gặp. Con bất hiếu, con đáng ra đi. Tần Tư cấu kết với nước ngoài, bằng chứng rõ ràng. Ngươi không thể xoay chuyển tình thế. Ngươi chỉ có thể ở trong phủ ta, mới có thể cùng hắn phủi sạch quan hệ. Ngươi là con gái của tội thân, đừng tự chuốc lấy phiền phức. Diệp Mộc Phong, đồ lang tâm cẩu phế, thả ta đi. Ta đời này kiếp này hận ngươi thấu xương. Quả nhiên là muốn cùng tên gian phu kia bỏ trốn. Ta nói cho ngươi biết, người vĩnh viễn, đời đời kiếp kiếp, vĩnh viễn chỉ có thể là người của ta. Vương gia không cần lo lắng. Vương phi yêu tư quá độ, bị tà túy quấn thân, cho nên mới chấp nhất điên cuồng, đầy mình dâm niệm. Đợi chúng ta làm xong pháp sự, cô ta sẽ khôi phục bình thường. Tốt. Thừa tướng Tần Tư, Trảm Lập Quyết. Cha. Các ngươi cứ lấy mạng ta đi. Cha ơi, con gái xuống với người. Các ngươi không phải nói làm xong pháp sự, Vương phi sẽ khỏe lại sao? Sao cô ta lại càng điên hơn? Cần các ngươi làm gì? Cút. Diệp Mộc Phong, ngươi lấy mạng cha ta, ta làm quỷ cũng sẽ không tha cho ngươi. Được lắm Tần Uyển Nhi, vậy chúng ta hãy làm một đôi phu thê sinh tử. Dù ngươi là sống hay ra đi, đều là người của ta. Uyển Nhi tỷ tỷ, nghe nói thánh thượng đã cho người đem đầu của thừa tướng đại nhân treo ở cửa chợ rau, nửa đêm đã không biết tung tích. Có thể tên ca ca tốt của ngươi lén lút lấy đi rồi. Vương gia, ngài lấy mạng ta đi. Ta không làm được một người con gái tốt của cha, không làm được một người vợ tốt của ngài. Ta sống trên đời này chẳng qua chỉ là con rối trong mắt người khác thôi. Ngài lấy mạng ta đi. Uyển Nhi. Uyển Nhi. Vương gia, Vương phi vốn đã thể hư khí nhược, nay lại đau khổ quá độ, thai tướng bất ổn, cả mẹ và con rất nguy hiểm. Hiện tại xem ra chỉ có thể đợi Vương phi tâm tình bình tĩnh, lại dùng thuốc tĩnh dưỡng. Trong khoảng thời gian này không thể chịu bất kỳ kích thích nào, không được lao lực kinh hãi. Cũng được. Vậy khi Uyển Nhi tĩnh dưỡng thì Thiên Thiên tạm thời xử lý công việc, quán xuyến mọi việc trong vương phủ. Nếu có ai không phục, cứ việc đến tìm ta. Vâng, tạ vương gia. Không cần phiền phức như vậy. Vương gia, như người mong muốn, ta đồng ý hòa ly. Người cứ việc để cô ta làm vương phi. Ta chỉ cầu xin người tha cho ta. Từ nay về sau, Tần Uyển Nhi sống hay mất đều không liên quan gì đến Hiên Vương phủ của người. Người dám? Vương gia không được. Thôi được, người hãy tìm một nơi yên tĩnh, an trí Vương phi, canh chừng cô ta cho kỹ, không được để cô ta ra đi. Thiên Thiên nhất định sẽ tận tâm tận lực chăm sóc tốt Uyển Nhi tỷ tỷ. Vẫn là Thiên Thiên ngoan nhất. Lý Thiên Thiên,
Ngươi cứ việc lấy mạng ta đi. Tất cả những gì ngươi muốn, ngươi đều đã có rồi. Đối với ngươi mà nói, ta đã không còn bất kỳ giá trị lợi dụng nào nữa. Ai nói vậy? Ta vẫn chưa được nếm trải sự nhục nhã của ngươi, nỗi đau khổ của ngươi. Bộ dạng ngươi dãy dụa cầu sống không được, cầu ra đi cũng không xong. Đúng là khiến người ta vui sướng biết bao. Tần Uyển Nhi, ngươi đúng là một nữ nhân thất bại. Ta vẫn chưa khiến vương gia hoàn toàn mê mệt với ta. Ta vẫn chưa khiến vương gia hoàn toàn chán ghét ngươi. Tất cả những điều này vẫn chưa kết thúc. Tần Uyển Nhi, ngươi và đứa con trong bụng ngươi, những ngày tháng tốt đẹp của các ngươi còn ở phía sau. Từ hôm nay trở đi, cô ta không còn là vương phi của các ngươi nữa. Nàng ta chẳng qua chỉ là một tiện nô, một nô tỳ còn hèn hạ hơn các ngươi. Đừng, đừng. Lý Thiên Thiên, ngươi sẽ không ra đi tử tế đâu. Mắng người thì khí thế lắm, xem ra còn rất nhiều sức lực. Vương gia đã nói muốn đưa ngươi đến một nơi yên tĩnh, vậy ta thấy đưa ngươi đến xưởng xay là thích hợp nhất. Đúng rồi, xưởng xay là nơi làm ra đồ ăn. Nhớ tắm rửa sạch sẽ cho cô ta, rồi mới cho vào. Nghe rõ chưa? Vâng. Lạnh thật. Mấy hôm nữa ta không làm việc này nữa đâu. Tạt thêm 2 thùng nữa. Thiên Thiên cô nương chính là hồng nhân trước mặt vương gia, nếu không làm theo lời cô ta dặn, coi chừng bị lột da. Còn là Thiên Thiên cô nương gì nữa, qua 2 ngày nữa sẽ phải gọi là vương phi rồi. Mà chúng ta vốn đã mắt cao hơn đầu. Vương phi nương nương lại chỉ xứng với con gà rớt nước, bị đẩy đến đây kéo cối xay. Ta thấy về sau gọi là con lừa còn gần đúng hơn. Con lừa này vừa đến, chúng ta ngay cả tiền cho lừa ăn cũng tiết kiệm được. Cho cô ta ăn chẳng phải cũng tốn tiền sao? Cô ta ăn được nhiều như lừa sao? Mới có nửa ngày không trông chừng, người quả nhiên ở đây lười biếng. Nước, ta muốn uống nước. Sáng sớm đã hắt cho người bao nhiêu thùng nước, vẫn chưa đủ uống sao? Đừng kiếm cớ, mau dậy làm việc. Sao, còn muốn trốn việc? Vương phi hiện giờ thế nào? Có biết sai chưa? Uyển Nhi tỷ tỷ, cô ta mới vừa tắm rửa xong, chắc hẳn bây giờ đang rèn luyện thân thể đấy. Vương gia, không xong rồi, vương phi ngất xỉu rồi. Cái gì? Vương gia. Sao lại nóng thế này? Uyển Nhi, dậy đi. Diệp Mộc Phong, sớm biết như vậy, 10 năm trước ở Tiên An Trấn, ta tuyệt đối không cứu ngươi. Ngươi hại cha ta, ta rất hận ngươi. Uyển Nhi, ngươi làm sao biết Tiên An Trấn? Năm đó ta dẫn binh đánh trận, vô tình rơi vào mai phục của địch, bị buộc phải trốn trong nhà dân ở Tiên An Trấn. Lúc đó cô bé cứu ta,
Không phải là Thiên Thiên sao? Đúng. Đúng vậy. Thật kỳ lạ. Uyển Nhi tỷ tỷ, cô ta làm sao biết chuyện của Tiên An Trấn nhỉ? Lúc đó cứu vương gia, rõ ràng là thiếp mà. Đúng rồi. Lúc thiếp mới vào vương phủ, Uyển Nhi tỷ tỷ từng bước hỏi thân thế của thiếp. Lúc đó Uyển Nhi tỷ tỷ hình như đối với đoạn nhân duyên của thiếp và vương gia rất là hứng thú đấy. Được lắm. Đến lúc này rồi, người còn tự tô vẽ cho mình. Thật khiến người ta ghê tởm. Đại phu, ngài rốt cuộc cũng đến rồi. Lời gì nên nói, người tự mình biết rõ. Vương phi đây là Nhiễm Phong Hàn. Đứa bé trong bụng Vương phi có vấn đề. Thiếp cũng từng nghe nói, giống như Uyển Nhi tỷ tỷ, sau khi mang thai xuất hiện sốt cao, nói mê nói sảng. Phần lớn là bởi vì thai nhi trong bụng là tà thai, ảnh hưởng đến mẫu thể. Đúng, đúng, quái thai. Không chữa được. Vương gia, ngài hãy mời cao nhân khác đi. Ta đã nói Uyển Nhi tại sao lại tính tình thay đổi. Hóa ra là bởi vì đứa nghiệt chủng của tên gian phu này. Vậy ta sẽ bảo nhà bếp chuẩn bị hồng hoa, để tỷ tỷ sớm ngày thoát khỏi bào thai tà ác. Khoan đã. Vừa rồi đại phu đã nói, nếu bây giờ phá thai sẽ bất lợi cho thân thể Uyển Nhi. Ta sẽ đi tìm vài pháp sư đến đây an bài trừ tà. Hay cho ngươi, Tần Uyển Nhi. Không ngờ ngươi còn nhớ chuyện Tiên An Trấn. Chỉ tiếc là ta sẽ không cho ngươi cơ hội để nói ra. Ta phí hết tâm cơ từ Thanh Lâu mà bò lên, là để làm ân nhân cứu mạng của Diệp Mộc Phong, làm bạch nguyệt quang của hắn. Còn ngươi, ngay cả cái giường trong phòng hạ nhân cũng không xứng nằm. Ngươi và con của ngươi hãy cùng ra đi trong vũng bùn dơ bẩn đi. Các ngươi muốn làm gì hài tử của ta? Những người này đều là pháp sư Thiên Thiên mang từ quê nhà đến, chuyên làm phép cho bào thai tà ác trong bụng ngươi lập đàn làm pháp. Ngươi cứ chịu đựng đi, lát nữa sẽ bình thường thôi. Ta rất bình thường. Diệp Mộc Phong, chàng vì muốn lấy lòng nữ tử Thanh Lâu này lại làm nhục ta như vậy, chàng còn lương tâm không? Uyển Nhi tỷ tỷ nói vậy khiến Thiên Thiên lạnh cả người. Thiên Thiên từ trước đến nay đều vì muốn tốt cho Uyển Nhi tỷ tỷ, chưa từng có nửa ý cười nhạo tỷ tỷ. Nếu tỷ tỷ thần trí bình thường thì Thiên Thiên nhất định sẽ trả lại cho tỷ tỷ chức vương phi nhiếp chính này. Lý Thiên Thiên, người bớt giả vờ đi. Người câu dẫn vương gia lại còn làm nhục ta. Người rốt cuộc có dụng ý gì? Bớt nói nhảm đi, bắt đầu đi. Vương gia, đây là trình tự bình thường của pháp sự. Nếu bây giờ xen vào, nhất định sẽ công khốc. Dừng tay. Giữa ban ngày ban mặt, các người ngang nhiên ngược đãi vương phi, còn có vương pháp không? Tên gian phu vô sỉ, người còn mặt mũi đến đây sao? Lăng Vân ca ca, họ sẽ lấy mạng huynh đó. Huynh mau đi đi, ta không đi. Nếu ta không đến cứu ngươi, bọn họ mới ngược đãi ngươi đến ra đi.
Hai người các ngươi thật ân ái. Vậy thì ở lại đây, làm một đôi uyên ương khổ mạnh đi. Uyển Nhi. Nàng ngốc quá, còn ngây ra đó làm gì? Tìm đại phu đi. Vương gia, ta vẫn còn sống. Ta chưa ra đi. Sống là người của vương phủ ta, ra đi là ma của vương phủ ta. Nàng sống hay ra đi đều do bổn vương quyết định. Nhưng chàng muốn lấy mạng hài tử của chúng ta, ngươi còn cứng miệng. Nếu không phải con của tên gian phu đó, hắn ta có để tâm đến ngươi không? Uyển Nhi, ngươi chỉ cần bỏ đứa trẻ này đi, ngươi vẫn là vương phi tốt của ta. Vương gia, vương phi của ngài, ta không dám nhận. Khi nào ngươi nghĩ thông suốt rồi thì hãy cho người đến tìm ta. Bụng ta đau quá. Người đâu? Có ai không? Xin hãy tìm cho ta một đại phu. Vương gia có nói bảo ta đi tìm ngài ấy. Người đâu? Vậy mà chịu đựng đến ngày thứ 6 mới phát điên. Tần Uyển Nhi, coi như ngươi có gan. Tiếc thay, dù ngươi có kêu la thảm thiết đến đâu, ta cũng sẽ không để vương gia biết. Vương gia từng nói, chỉ cần vương phi nhận lỗi, sẽ lập tức thả cô ta ra khỏi ám thất. Nhỡ đâu vương gia trách tội. Ngươi hiểu cái gì? Ngươi không nói, ta không nói, thì ai mà biết được cô ta có nhận lỗi hay không, có kêu la hay không. Hơn nữa, vương gia yêu ta sâu đậm, sao có thể vì loại đàn bà lẳng lơ này mà trách phạt ta chứ? Tần Uyển Nhi, nghe nói người bị giam trong án thất này lâu ngày sẽ mất trí, hoặc ngây dại, hoặc điên loạn. Ta rất tò mò, vương phi nương nương từng tôn quý vô cùng cành vàng lá ngọc cùng đứa trẻ trong bụng ngươi, rốt cuộc sẽ có kết cục ra sao? Người đâu? Vương gia, thiếp sai rồi. Là thiếp đáng tội, là thiếp tùy tiện, nhưng đứa trẻ vô tội. Vương gia, nể mặt 3 năm, chúng ta đầu ấp tay gối, xin chàng cứu lấy nó. Ta nghe thấy nó nói nó muốn sống. Nó muốn sống. Vương phi nương nương, người cuối cùng cũng tỉnh. Vương gia thương xót, đã gọi đại phu đến cứu người. Người yên tâm, đứa nhỏ không sao rồi. Lưu bà, là bà gọi vương gia đến. Phải. Đa tạ. Lần này nếu không có bà, e là ta đã cùng Hà Nhi cùng đi rồi. Vương phi nương nương người thấu hiểu hạ nhân, chưa từng hà khắc với chúng ta. Một nương nương tốt bụng như vậy, nhất định sẽ cùng tiểu vương tử trường thọ 100 tuổi. Ta còn tưởng là ai vừa mật báo, khiến vương gia vội vàng xông vào ám thất. Thì ra là ngươi, đồ bà già đáng ghét này. Vương phi nương nương được trời cao phù hộ nên tai qua nạn khỏi. Người thân là Trác Thất, lại dám mưu hại vương phi. Thay vào đó, người thật đại nghịch bất đạo, mộng tưởng hão huyền. Vương gia sắp xác phong ta làm vương phi, người ngươi ngày đêm mong nhớ,
Chẳng qua là con tiện tỳ mang theo đứa con hoang ngủ trong ổ cờ hó. Ngươi còn dám nói bậy? Có phải muốn ta bẻ từng cái răng của ngươi cho đến khi gãy hết không? Buông bà ấy ra, lại ồn ào cái gì nữa? Vương gia, thiếp nghe nói Uyển Nhi tỷ tỷ thân thể bất an, đặc biệt đến thăm, nhưng Lưu bà lại cho rằng thiếp muốn hãm hại Uyển Nhi tỷ tỷ cùng hài tử trong bụng tỷ ấy. Vương gia, thiếp hiện giờ cũng đang mang thai. Tương tự như vậy, thiếp làm sao có thể đối với hài tử của Uyển Nhi tỷ tỷ có ý nghĩ tàn nhẫn như vậy chứ? Ngươi nói ngươi có thai? Đương nhiên. Thiên Thiên đang mang cốt nhục của ta. Không lâu nữa ta sẽ mở tiệc chiêu đãi quan khách, sắc phong Thiên Thiên làm vương phi. Còn ngươi, trong yến tiệc người đông tay tạp, tân vương phi có nhiều việc không thể quán xuyến hết được. Nàng hãy làm thị nữ ở bên cạnh Thiên Thiên hầu hạ cô ấy. Vương gia, người đưa thiếp đến Hồng Túy lâu sắm sửa y phục gấm vóc trang sức. Thiếp thật sự rất vui. Chỉ là y phục nặng nề, cửa vương phủ lại cao. Thiếp sợ kinh động đến hài tử. Uyển Nhi, bây giờ ngươi cũng là thị nữ của Thiên Thiên, còn không mau quỳ xuống làm bệ đỡ chân cho Thiên Thiên. Vương gia, giữa ban ngày ban mặt, trước mắt bao người, ngươi lại vì nữ nhân này mà làm nhục thiếp như vậy. Thiên Thiên đang mang thai hài tử của ta, cẩn thận hành sự là lẽ đương nhiên. Nàng có gì bất mãn, nhưng thiếp cũng đang mang hài tử của ngươi. Ta nói cho ngươi biết, hôm nay là ngày đại hỷ của ta. Đừng nhắc đến đứa con hoang trong bụng ngươi nữa. Vương gia, 3 năm trước, thiếp 10 dặm hồng trang gả vào vương phủ. Người và thiếp kết tóc xe duyên. Nay người phong quang lấy vợ khác, lại vu oan thiếp có người khác. Trong lòng người chẳng lẽ không có một chút áy náy nào sao? Người cầm miệng cho ta. Bây giờ Thiên Thiên mới là vương phi được ta đường hoàng cưới về. Người đâu? Áp giải lên. Buông ta ra. Các người buông ta ra. Cung nghênh vương phi. Vương gia, 3 năm trước là thiếp mù quáng, bị lời ngon tiếng ngọt của người lừa gạt, cứ ngỡ người thật lòng kính trọng và yêu thương thiếp. Giờ đây phụ thân hàm oan mà ra đi, vương phủ lại răng đèn kết hoa, thiếp đến một chỗ dung thân cũng không có. Diệp Mộc Phong, là ngươi phụ ta. Biết ngay là ngươi ở đây lười biếng, phía trước thiếu người, rót trà mời nước cho các quý nhân. Vương phi nương nương điểm danh muốn người qua đó, mau thay y phục sạch sẽ cho ta. Cút qua đó. Nay được tận mắt nhìn thấy vương phi nương nương, dung nhan tuyệt sắc, tư dung động lòng người, hiếm ai có thể chiếm được. Tấm chân tình của Hiên vương gia, yêu thương hết mực, muội muội thật sự hâm mộ. Thiên Thiên tự biết mình tầm thường ngu đột, tất cả là nhờ vương gia nâng đỡ. Y phục của ta, xin lỗi. Người hầu ở đâu ra vậy, vô lễ như thế? Uyển Nhi tỷ tỷ, ta biết vương gia cưới ta làm vương phi, ngươi không cam lòng, nhưng mà ngươi cũng không thể trút giận lên khách như vậy. Đây chẳng phải là làm mất mặt vương phủ, làm mất mặt vương gia sao? Ta không có, rõ ràng là ngươi duỗi chân ngáng ta. Toàn lời dối trá. Đối phó với loại người hầu có ý đồ phản nghịch này, ta có kinh nghiệm, nhất định phải phạt nặng để nó rút kinh nghiệm mới được. Thiên Thiên vốn định xin vương gia tha thứ cho Uyển Nhi tỷ tỷ, nhưng mà phu nhân đã nói như vậy rồi. Thiên Thiên mới nhậm chức vương phi, e là không thể mất quy trước mặt người hầu. Vương gia, người xem, nếu đã vậy, người đâu? Tắt miệng.
Buông ta ra. Uyển nô vụng về, ngày đại hỷ, xúc phạm chủ nhân, bất kính với khách, tát miệng 20 cái, lấy đó làm gương. Việc rót trà bưng nước ở tiền sảnh, người làm cũng không xong, còn bị vương gia ban tát. Quả đúng là đồ vô dụng, đúng là mất mặt bọn hạ nhân chúng ta. Số bát này ngươi phải rửa cho kỹ. Dám lười biếng, ta sẽ cho ngươi dùng miệng liếm sạch sẽ tất cả chỗ này. Vừa rồi ta thấy hết rồi. Vương gia của các ngươi ra tay cũng thật nặng, chẳng biết thương hoa tiếc ngọc gì cả. Ngươi là ai? Ngươi buông ta ra. Ngươi buông ta ra. Ta thấy ngươi cũng có chút nhan sắc, không bằng ngươi theo ta đi. Ngươi hầu hạ ta cho tốt, thì không cần phải làm mấy việc nặng nhọc nữa. Đây là vương phủ đấy, ngươi dám làm vậy sao? Cứu mạng, người đâu? Người đâu? Cứu mạng. Người đâu? Người đâu? Cứu mạng. Mau báo cho vương gia, có người muốn khinh bạc ta. Gọi vương gia thì có tác dụng gì? Nữ nhi của tội thần Tần Tư, hay là gọi ngươi là Tiền Vương Phi nương nương, từng là nữ nhi của thừa tướng, tài danh vang xa, nhan sắc tuyệt trần kinh thành. Ta cung kính đưa thiệp mời. Hạ nhân nhà ngươi xem cũng chẳng thèm xem, vứt ngay đi. Kẻ từng ngạo mạn như ngươi, có từng nghĩ đến ngày hôm nay? Con tiện tỳ này dám đạp ta. Từ công tử, mau chặn lại cho ta. Vâng. Quay lại đây. Các ngươi ngày thường tự xưng là văn nhân, vậy mà giữa ban ngày ban mặt lại làm chuyện đời bại này. Vương Phi nương nương, lời ấy sai rồi. Phượng Hoàng xa cơ, ai mà chẳng muốn chạm vào chứ. Buông ta ra. Người đâu? Người buông cô ấy ra. Uyển Nhi, ta đến cứu người rồi. Uyển Nhi, Lăng Vân ca ca. Uyển Nhi, nàng hãy đợi ta. Ta đã vượt qua thi hương năm nay, có kết quả, được thánh thượng sắc phong làm quan. Ta sẽ cứu ngươi ra khỏi vương phủ, minh oan cho thừa tướng. Chị ấy Uyển Nhi không còn mạng để đợi đến ngày đó. Không. Vương gia chính là chỗ này. Ta và Từ công tử đi ngang qua đây, liền thấy hai người bọn họ ở đây làm chuyện bị ổi, thật sự là không thể nhìn nổi. Đúng là làm mất hết thể diện của vương phủ. Tần Uyển Nhi, nữ nhân không biết liêm sỉ, người bất mãn với Thiên Thiên, muốn bỏ trốn. Bọn họ vu oan giá họa. Vương gia, sao ngươi lại hồ đồ như vậy? Oan uổng cho ta và Uyển Nhi. Ngươi bây giờ thích thú nơi này lắm phải không? Được, hôm nay ta sẽ cho tên gian phu này được xem cho rõ, ngươi phục vụ ta như thế nào, bị ta chiếm hữu thế nào. Vương gia, đừng. Diệp Mộc Phong, tên đàn ông tệ hơn cả súc vật. Uyển Nhi còn đang mang thai hài tử của ngươi, hài tử của ta. Bây giờ ngươi vì muốn thoát tội, ngay cả hài tử của mình cũng không dám nhận sao? Ta đã nói ta xem thường lũ văn nhân nhát gan các ngươi, dám làm không dám nhận, một thân xương mềm. Vương gia ngài yên tâm, chúng ta nhất định sẽ dạy dỗ cho tốt tên không biết xấu hổ này. Vương gia, Lăng Vân ca ca lẻn vào vương phủ là để cứu ta. Ta không có tư thông với hắn, xin người tha mạng cho hắn. Đến lúc này rồi, ngươi còn banh vực gian phu của ngươi. Xem ra ngươi đối với hắn thật sự là nghĩa nặng tình sâu. Ta không có. Vương gia, ta quả thực đối với một người nghĩa nặng tình sâu, nhưng không phải Lăng Vân ca ca. Người đó chính là ngươi. Ngươi còn cứng miệng. Người đâu? Đem kẻ ô uế này tắm rửa sạch sẽ cho ta. Đừng. Đừng. Tắm cho cô ta còn tốn sức hơn tắm cho ngựa. Mệt quá đi. Lát nữa chúng ta phải ăn một bữa thật no nê, bồi bổ sức lực mới được. Vậy cô ta ăn gì?
Ngươi quản cô ta làm chi? Cô ta đã ngủ trong chuồng cờ hó. Ngươi thấy ái khuyển nào của vương gia bị bỏ đói đến ra đi chưa? Ta chỉ lo cưng chiều, Uyển Nhi mới được nhận nuôi, làm riêng cho nó một bữa cơm, mà quên mất Uyển Nhi tỷ tỷ cũng ở đây. Chỉ đành để Uyển Nhi tỷ tỷ chịu thiệt thòi, cùng Uyển Nhi cùng ăn một bát. Thiên Thiên, ngươi đã cẩn thận chuẩn bị cơm canh, nàng ta nên cảm kích mới phải. Nàng ta có gì mà phải chịu thiệt? Uyển Nhi tỷ tỷ, ăn đi, đừng khách sáo. Nhìn ta làm gì vậy? Tần Uyển Nhi, ngươi đâu phải chưa từng ăn thức ăn cho khuyển, làm bộ làm tịch này cho ai xem. Thôi vậy, ngươi không muốn ăn thì thôi. Thật là phí tấm lòng của Thiên Thiên. Thiên Thiên, bác cô mới tiến cống phẩm, ta dẫn ngươi đi xem. Tránh ra. Con, mẫu thân vì con nhất định sẽ sống sót, bất kể sống thành bộ dạng xấu xí nào, mẫu thân nhất định sẽ sống sót. Bác cô hàng năm đều tiến cống, những cống phẩm này ngươi có thích thứ gì cứ việc lấy đi. Năm đó bác cô xâm phạm, đánh chém cướp bóc, không việc ác nào không làm. May nhờ vương gia tuổi còn trẻ đã ở biên giới dẫn binh đánh địch, đánh cho chúng hoàn toàn khuất phục. Thiên Thiên từ nhỏ đã biết những sự tích anh hùng này của vương gia, thật là ngưỡng mộ. Không, Thiên Thiên, ngươi mới là anh hùng. Năm đó ta bị bác cô truy sát, nếu không có ngươi, ta có thể thật sự đã bị bọn chúng bắt đi. Thiên Thiên, ở Tiên An Trấn, ta chịu ơn ngươi một bữa cơm, ta liền quyết định phải cho ngươi cả đời này bình an hỷ lạc, thái bình vô sự. Này, ta cuối cùng đã hoàn thành những việc này, cản tạ trời cao phù hộ. Nếu không, ta thật sự phải ôm hận cả đời. Đồ tiện tì, ngươi chán sống sao? Kính xin vương gia minh xét, đều là do cô ta lười biếng sinh sự, không liên quan đến nô tài. Vương gia, năm đó ở Tiên An Trấn cứu ngài, rõ ràng là ta, sao lại là Lý Thiên Thiên? Nếu không có Thiên Thiên sớm thẳng thắn với ta, ta thật sự đã bị ngươi lừa gạt. Tần Uyển Nhi, tâm cơ ngươi thật thâm sâu, thật khiến người ta buồn nôn. Vương gia, ngươi đang nói gì vậy? Năm đó rõ ràng là ta giấu ngài trong lò bếp, ngài mới thoát khỏi cuộc truy lùng của Bắc Cô Quân. Ngài đều quên hết rồi sao? Uyển Nhi tỷ tỷ, lúc ta mới vào vương phủ, tỷ đã lén tìm ta, hết mực dò hỏi chuyện Tiên An Trấn. Ta chỉ nghĩ tỷ quan tâm vương gia, nên mới kể hết mọi chuyện, đến cả những chi tiết nhỏ nhặt cũng kể rõ ràng. Không ngờ tỷ lại muốn mượn chuyện này để mạo nhận công lao, nói thành là do tỷ làm. Ta chưa từng lén tìm ngươi, rõ ràng là ngươi mạo danh ta, chính là ngươi mạo danh ta. Tần Uyển Nhi, nữ nhân này thật là miệng lưỡi dối trá, lúc nào cũng diễn kịch, thật sự khiến người ta ghê tởm. Vương gia, thiếp không hề diễn kịch. Năm đại trúc thứ 3, năm đó thiếp 10 tuổi, cùng cha ở biên giới Tiên An Trấn nghỉ chân. Chuyện này rất nhiều người biết, cả nhà họ Tần chúng ta đều có thể làm chứng. Tần gia đã sớm không còn nữa. Tần Uyển Nhi, giờ ngươi vì muốn lừa gạt ta mà ngay cả người cha đã khuất cũng lôi ra bịa đặt, thật sự khiến người ta ghê tởm. Không phải như vậy. Lý Thiên Thiên,
Đều là do ngươi. Ngươi nói cho vương gia, rốt cuộc là chuyện gì? Ngươi nói đi. Những gì ta nói đều là sự thật. Ngươi còn muốn ta nói gì nữa? Đừng kéo ta. Buông ta ra. Thiên Thiên. Tần Uyển Nhi. Tại sao ngươi lại đẩy ta? Bụng ta đau quá. Tần Uyển Nhi, tại sao ngươi lại hại Thiên Thiên nhà chúng ta? Không phải ta, là nàng ta tự ngã. Bụng thiếp đau quá. Con ta. Bụng đau quá. Không sao, con của chúng ta sẽ không sao đâu. Đại phu. Đại phu đâu? Cầm lấy. Tiện tỳ sao chổi, còn bắt ta dọn dẹp cả đống đồ cúng này nữa. Hôm nay ta nhất định lột da ngươi. Tần Uyển Nhi, ngươi vì muốn ta tin tưởng mà dám mạo nhận công lao cứu ta, sao thấy không được lại đẩy Thiên Thiên ngã, tàn sát cốt nhục thân sinh của bổn vương. Ngươi có biết tội? Vương gia, những gì thiếp nói đều là sự thật, tuyệt đối không lừa gạt. Thì có lỗi gì? Đến giờ ngươi vẫn còn chối cãi. Nếu là hài tử của bổn vương và Thiên Thiên có bất kỳ sơ suất gì, bổn vương dù rút gân lột ra ngươi cũng khó nguôi mối hận trong lòng. Tuy ngươi hèn hạ, nhưng cũng còn có chút tác dụng. Đại phu nói, Thiên Thiên vì bị ngươi va phải, hiện giờ thai tượng bất ổn. Tuy có biện pháp, nhưng phương thuốc mới mẻ, không dám mạo hiểm sử dụng. Vậy nên lấy hài tử trong bụng ngươi để thử thuốc cho hài tử của ta. Vương gia yên tâm, hiện tại chỉ là thử thuốc. Khi dùng cho Vương Phi sẽ gia tăng rất nhiều thủ đoạn trấn tĩnh. Vương Phi sẽ không cảm thấy đau đớn. Bất quá, tháng tuổi thai nhi của tiện tỳ này gần giống với Vương Phi. Nếu thử thuốc mạnh tay như vậy, tính mạng thai nhi không thể đảm bảo. Không sao, chẳng qua chỉ là một đứa con hoang hèn hạ. Diệp Mộc Phong, ngươi vì hài tử của Lý Thiên Thiên mà muốn hại hài tử của ta. Rõ ràng nó cũng là cốt nhục thân sinh của ngươi. Sao ngươi có thể nhẫn tâm? Để giữ lại đứa con của gian phu này, ngươi thật sự là bất chấp thủ đoạn. Ta không thể để ngươi sinh nó ra. Vương gia, không ổn rồi. Vương Phi đột nhiên đau bụng, bà đỡ nói có thể sẽ sinh non, tình huống nguy cấp. Tần Uyển Nhi, ngươi xem, ngươi đã làm ra chuyện tốt gì rồi? Ngươi hại đứa con đầu tiên của bổn vương. Pháp sư mà Vương Phi mang từ quê nhà đến nói, nếu muốn bảo đảm Vương Phi bình an sinh nở, cần tìm một người thân cận cùng tháng tuổi với Vương Phi. Pháp sư làm phép hiến tế hài tử trong bụng nàng ta. Như vậy nguy hiểm của Vương Phi có thể chuyển rời. Được, ta biết rồi. Người đâu? Kéo Tần Uyển Nhi xuống. Khai đàn. Hiến tế. Đừng kéo ta. Ta không đi, buông ta ra. Lý Thiên Thiên, đồ độc phụ, ngươi hại ta và hài tử, ngươi sẽ ngỏm không tử tế. Tần Uyển Nhi, ngươi giúp giữ lại hài tử cho Lý Thiên Thiên cũng là một đại sự của vương phủ chúng ta. Nếu thật sự thành công, ta sẽ ban thưởng cho ngươi. Vương gia, ngài lại nghĩ rằng ta thật sự thèm muốn những thứ này sao? Chúng ta quen biết 10 năm, thì ra giữa ngươi và ta chưa từng thật sự hiểu nhau. Vương gia, thì ra người hồ đồ không phải ngài, mà là thiếp. Lời nguyền chuyển rời đang ứng nghiệm. Vương gia xin hãy nhìn xuống.
Nương nương, nàng ta sắp sinh rồi. Vương gia, Vương phi nương nương sắp sinh rồi. Vương gia, lúc này mà dừng pháp sự sẽ phản vệ vương phi đó. Vương gia, Vương phi nương nương sinh khó, bà đỡ nói muốn mời ngài qua đó khích lệ Vương phi một chút. Vương gia, ta đau quá, ta sắp ngỏm rồi. Vương gia, cứ tiếp tục như vậy, cả ta và con đều sẽ ngỏm mất. Vương gia, Vương phi mời ngài qua đó. Vương gia, Vương gia, chàng đừng đi. Vương gia, Vương gia. Nương nương, nương nương, nương nương, nương nương không sao đâu. Người phải mạnh mẽ lên, con của người sắp chào đời rồi. Người hãy ráng thêm chút nữa. Ta thật sự không thể nữa rồi. Ta không còn chút sức lực nào nữa. Ta không thấy chàng, ta cũng không thấy ta. Ta không thấy chàng. Vương phi nương nương, không sao đâu. Vương gia lát nữa sẽ quay lại thôi. Chàng ấy nhất định sẽ quay lại thăm người và con. Người hãy cố gắng thêm chút nữa. Tại sao vương gia không có ở đây? Tại sao chàng ấy không chịu đến thăm ta? Tại sao chàng không chịu tin ta? Ta không có người đàn ông nào khác. Đứa bé này thật sự là cốt nhục của vương gia. Nương nương, nương nương. Cố gắng lên, cố gắng thêm chút nữa. Vương gia, Vương phi nương nương, đến lúc quan trọng rồi. Phiền ngài tạm thời lánh mặt một chút. Người đâu? Mau đun 2 chậu nước nóng lớn lại đây, ngay lập tức. Vương gia, mời. Con của ta thế nào rồi? Ta cảm thấy con của ta sắp ra rồi. Không ổn rồi nương nương. Con của người, nó không khóc, hình như là một thai lưu. Cái gì? Không thể nào. Con của ta vừa rồi còn đạp trong bụng ta mà. Không thể nào vừa sinh ra đã mất được. Có phải ngươi đã hại con ta không? Ta phải bắt ngươi đền mạng. Nương nương tha mạng. Nương nương, người cho ta 10 lá gan, ta cũng không dám đâu. Xin nương nương khai ân. Không được, ta tuyệt đối không thể để vương gia biết chuyện này. Ta nhất định phải sinh được một đứa. Phải sinh được một đứa. Ta nhất định phải là mẹ của đích tử vương gia. Ngươi mau đi xem thử Tần Uyển Nhi, nữ nhân kia, thế nào rồi? Bế con của cô ta lại cho ta. Dạ. Ta lập tức đi làm. Mau đi xem Tần Uyển Nhi, nữ nhân đó sinh chưa? Đem con của cô ta đổi lại. Hiểu rồi. Chuyện gì thế này? Sao không có tiếng động gì nữa? Thiên Thiên vẫn khỏe chứ? Vương gia bớt giận. Con sắp chào đời rồi. Chúc mừng vương gia. Vương phi sinh hạ một tiểu tử khỏe mạnh bụ bẫm, mẹ tròn con vuông. Tốt. Người đâu? Có. Uyển Nhi giờ thế nào rồi? Uyển Nô vừa sinh hạ một hài nhi mất non, hiện giờ nàng vẫn chưa tỉnh táo. Con ta khi sinh ra vẫn còn khóc cơ mà.
Các ngươi dựa vào đâu mà nói nó đã mất? Ngươi xem bàn chân nhỏ xíu của nó kia, đáng yêu biết bao. Đứa bé này đã mất rồi. Ngươi nói bậy, ngươi chỉ là không muốn ta gặp vương gia. Ta phải đi tìm vương gia. Con ơi, sao con không khóc? Hay là con không có sức nên không khóc được? Đừng sợ, mẹ cho con bú nhé. Có sức rồi, uống sữa xong con sẽ khóc được. Uyển Nhi, nàng làm gì giữa thanh thiên bạch nhật thế này? Ta phải cho con bú. Chàng không thấy nó đói đến mức không còn chút sức lực nào nữa sao? Đứa bé đã mất rồi. Nếu nàng còn muốn có con, chúng ta sinh thêm một đứa nữa được không? Mất là sao? Ta phải đi tìm vương gia. Vương gia thấy con của ta chắc chắn sẽ rất vui. Ta phải đi tìm chàng. Uyển Nhi, nàng nhìn ta xem, ta chính là vương gia đây. Nàng đừng làm loạn nữa. Bây giờ thân thể nàng không chịu nổi đâu. Bảo bối, con có muốn uống sữa không? Con không uống sữa. Vậy chúng ta đi ngủ nhé. Ta nói cho con nghe nhé. Mẹ biết một bài hát ru, là vương gia dạy ta đấy. Mẹ hát cho con nghe nhé. Uyển Nhi, sao nàng lại biết bài hát ru này? Đây là bài hát mẫu phi hát cho ta nghe. Chỉ hát cho mình ta thôi. Ta mới không nói cho người biết đâu. Ta sẽ ở Tiên An Trấn đợi chàng ấy quay về. Ta tuyệt đối sẽ không tiết lộ hành tung của chàng ấy đâu. Phụ thân đã dặn dò ta rồi. Đáng tiếc là chàng ấy không nhớ ra. Chàng ấy không chỉ không nhớ ra mà còn yêu nhầm người khác. Bảo bối, xin lỗi con. Là mẹ vô dụng. Mẹ đã hại con mất cha rồi. Uyển Nhi, nàng đang nói gì vậy? Đại phu đâu? Đến rồi. Vương gia. Vương phi bị chấn thương quá sâu, thần trí không minh mẫn, hoàn toàn đắm chìm trong thế giới của riêng mình. Đối với các kích thích từ bên ngoài hiện tại vẫn chưa thể phản ứng lại. Tình trạng như nàng ấy rất khó hồi phục. Ta nhớ ngươi. Ngươi lấy kim châm ta. Ngươi muốn hại ta và Hải Nhi. Ta không muốn ở đây. Ta muốn đi. Thả ta đi. Vương phi thể chất quá yếu, muốn trị khỏi cần chậm rãi điều dưỡng. Tuyệt đối không thể cưỡng ép thay đổi hành vi và nhận thức của nàng ấy. Chỉ cần sơ suất một chút, tính mạng vương phi sẽ nguy kịch. Ta biết rồi. Vương gia đâu? Vương gia sao còn chưa tới thăm ta và Hải Nhi? Nương nương, vương gia vẫn ở chỗ Tần Uyển Nhi. Nàng ta nghe nói mình sinh ra một Hải Nhi yểu mạnh, dường như đã phát điên. Tần Uyển Nhi, đừng tưởng ngươi phát điên là có thể độc chiếm vương gia. Ta mới là mẫu thân của đích trưởng tử. Ta mới là... Thôi được rồi, chỗ nghỉ ngơi của ngươi tới rồi. Thật là... cũng không phải vương phi gì nữa, chỉ là một con khuyển cái ngu ngốc thôi. Còn cần bổn đại gia tới hầu hạ ngươi. Hải Nhi của ta nó không chịu ăn cơm. Ngươi nói cho ta biết, nó làm sao vậy? Ta làm sao biết được? Hải Nhi của ngươi chẳng phải đã... Hải Nhi của ngươi không chịu ăn cơm, đó là bởi vì ngươi không có sữa. Đúng. Đến đây ta dạy ngươi. Ngươi ăn nhiều một chút. Ăn xong rồi, ngươi sẽ có sữa. Ngươi xem, cơm của ngươi không phải ở đây sao? Đúng rồi, ngươi nghiêm túc ăn đi. Ăn no rồi, sẽ có thể cho khuyển con của ngươi bú. Ngươi là khuyển cái mà. Khuyển cái sinh ra là để bị người ta cưỡi. Hơn nữa, vương gia cũng không quản. Ta vất vả chăm sóc ngươi bấy lâu nay, ngươi cũng nên để ta sướng một chút chứ. Các ngươi đang làm gì vậy? Vương gia ta. Cút. Đừng ăn nữa. Ta bảo họ làm cho ngươi chút canh bổ dưỡng sau sinh. Đừng ăn nữa. Ngươi đừng cướp đồ ăn của ta. Uyển Nhi, cắn đi. Ta biết trong lòng ngươi có hận. Vương gia, nàng ta cứ nhất quyết quỳ xuống ăn. Chúng ta vừa kéo lên, nàng ta liền la hét om sòm. Không sao, bình phục cần có thời gian. Uyển Nhi, ăn chậm thôi. Không ai tranh giành với ngươi đâu. Vương gia, ngươi làm vậy là vì sao? Bệnh của Uyển Nhi tỷ tỷ này e là không khỏi được. Nếu người không yên tâm,
cứ sai người hầu chăm sóc thêm là được. Người Ngọc Thể bị thương, khiến thiếp đau lòng lắm. Không sao, bản vương từ nhỏ chinh chiến, chút thương tích nhỏ này không đáng là gì. Còn Thiên Thiên, nàng có tấm lòng này, bản vương rất an ủi. Nhưng đừng nói xấu Uyển Nhi nữa. Nàng ấy chỉ là nhất thời thần trí bất minh, vẫn còn khả năng hồi phục. Vâng, vương gia thương xót, thiếp thay tỷ tỷ Uyển Nhi vui mừng. Chỉ là tội nghiệp cho đứa con vừa mới chào đời của thiếp thân. Những ngày qua lại không được gặp cha ruột của mình mấy lần. Là ta không tốt. Nàng hãy mang hài tử đến đây, bảo Lý quản gia chuẩn bị thưởng. Vương gia, người xem. Tiểu vương gia thật đáng yêu. Đây chính là đích trưởng tử của người. Người hãy nhìn cho kỹ, đặt tên cho nó đi. Ta nghe thấy con ta đang gọi ta. Ngươi muốn làm gì? Đây là con của ta. Hài tử không phải đang ở trong vòng tay ngươi sao? Vương gia, người bảo nàng ấy đi chỗ khác được không? Ta sợ bộ dạng điên điên khùng khùng của nàng ấy sẽ dọa con ta. Người xem đứa bé trong lòng nàng ta kìa, bốc mùi rồi. Nàng hãy đưa hài tử đi trước, được không? Nghe lời. Uyển Nhi, đưa hài tử cho ta, ta không muốn. Các ngươi, người nào người nấy đều muốn hãm hại con của ta và vương gia. Ta sẽ không tin các ngươi. Cút đi. Bảo bối, chúng ta sẽ trốn ở đây, sẽ không có ai tìm thấy chúng ta. Hồi nhỏ, mẫu thân và phụ thân chơi trốn tìm. Mẫu thân đều trốn ở góc này, phụ thân chưa từng tìm thấy. Bảo bối, con yên tâm, ta tuyệt đối sẽ không để người khác bắt con đi. Uyển Nhi, đưa hài tử cho ta. Nghe lời. Ta là vương gia, ta sẽ không lừa nàng. Người lừa ta. Vương gia của ta đã nói với ta, cả đời chàng chỉ cưới mình ta, tuyệt đối không nạp thiếp. Ngươi không phải vương gia của ta. Ngươi đã lừa ta, còn lừa phụ thân ta. Phụ thân của ta đâu? Ta muốn đi tìm phụ thân ta. Ta đưa nàng đi tìm phụ thân, được không? Đưa hài tử cho ta trước, nghe lời. Ta sẽ không hại nó. Đều là tại ta không tốt. 3 năm trước, không phải ta cứ nằng nặc đòi phụ thân gả ta cho ngươi, Tần gia chúng ta cũng sẽ không rơi vào kết cục này. Phụ thân là nữ nhi bất hiếu, nữ nhi sẽ đến gặp người, tạ tội với người. Uyển Nhi, 3 năm trước nàng là nữ nhi của thừa tướng, phong quang vô hạn, còn ta chỉ là một hoàng tử không được sủng ái. 10 năm trấn thủ biên cương, người đầy bụi đất. Khi đó vì sao nàng lại muốn gả cho ta? Uyển Nhi, năm đó nàng không tiếc cầu xin thừa tướng, chỉ là vì muốn giúp ta chuộc tội, chỉ là để thành hôn với ta thôi sao? Hay là chúng ta đều đã gặp nhau ngay tại Tiên An Trấn, cách đây 10 năm. Tiên An Trấn, 10 năm trước, thiếu niên tướng quân trọng thương. Vương gia, hóa ra ngài ở đây. Chuyện tiệc đầy tháng của hài tử chúng ta, thiếp muốn cùng ngài thương lượng một chút. Có chuyện gì không thể để sau hãng nói sao? Là thiếp thất lễ rồi, không phát hiện Uyển Nhi tỷ tỷ cũng ở đây. Uyển Nhi tỷ tỷ rốt cuộc bằng lòng buông bỏ đứa trẻ đã mất, cùng vương gia tĩnh dưỡng rồi. Như vậy cũng tốt. Cái gì đã mất? Ai mất? Con ta còn sống mà. Nó vừa rồi còn cử động mà. Trả con lại cho ta. Hài tử, hài tử, cổ gãy rồi. Uyển Nhi tỷ tỷ, xin lỗi, là thiếp lỡ lời. Hài tử, con của ta. Uyển Nhi, hài tử, Thiên Thiên.
Mau đem tiểu vương tử đến đây. Vương gia, ngài đang nói gì vậy? Ngài muốn ta đem con ta nhường cho nữ nhân điên này sao? Nàng dám nói nàng ta như vậy nữa thử xem. Ta nói cho nàng biết, nàng ta bây giờ chỉ là thương nhớ con. Ta thấy mấy ngày trước nàng ta với con của nàng không phải vẫn tốt sao? Nàng cho nàng ta mượn 2 ngày, chỉ 2 ngày. Để báo đáp, ta sẽ làm tiệc đầy tháng cho con nàng. Ta làm cho con nàng, ta tìm người làm càng long trọng càng tốt. Thế nào? Hài tử, con của ta, trả con cho ta. Thiên Thiên, ta biết lần này nàng chịu ấm ức rồi, nhưng nàng yên tâm, ta sẽ trông chừng nàng ta, sẽ không để nàng ta làm hại hài tử. Vương gia đã nói như vậy rồi. Vậy Thiên Thiên sẽ vì Uyển Nhi tỷ tỷ hy sinh một chút vậy. Hài tử cuối cùng cũng trở về bên mẫu thân rồi. Mẫu thân rất nhớ con. Kỳ lạ thật, tiểu vương gia trước đây suốt ngày đêm khóc không ngừng, lần này lại trở nên yên tĩnh đáng yêu. Nói bậy bạ gì đó, tiểu vương gia chỉ là mệt mỏi vì chơi thôi. Ta ngày đêm túc trực hầu hạ, tự thân cho bú, chưa từng lơi là. Sao người lại nghĩ tiểu vương gia ở chỗ nàng ta sẽ tốt hơn chứ? Nô tỳ đáng tội, nô tỳ biết lỗi. Bảo bối, phụ thân con không cần chúng ta nữa rồi, là mẫu thân vô dụng. Mẫu thân bây giờ chỉ còn con thôi, con sẽ luôn ở bên cạnh mẫu thân, phải không? Tần Uyển Nhi, ta hỏi ngươi, cha đứa nhỏ này là ta hay là Cốc Lăng Vân? Lăng Vân ca ca, nếu năm xưa ta chọn huynh ấy thì sao có thể ra nông nỗi thê thảm như thế này? Năm xưa ta cuồng vọng tự đại, cứ ngỡ bằng tình yêu là có thể vượt qua tất cả, nhưng không ngờ cuối cùng tấm chân tình ta dành cho vương gia lại như cỏ rác, thật nực cười. Con ơi, mẫu thân bây giờ chỉ còn mình con. Vì con, mẫu thân có thể từ bỏ tất cả. Vương gia, thiếp mới là mẫu thân của tiểu vương gia. Uyển Nhi tỷ tỷ, tỷ ấy sao có thể cứ chiếm giữ mãi như vậy chứ? Tỷ ấy không thấy cứ ôm giết đứa nhỏ là đứa nhỏ sẽ thành của tỷ ấy sao? Đưa tiểu vương gia cho chúng ta sẽ tắm rửa cho ngài ấy. Tiểu vương gia chắc tè rồi, ta đưa tiểu vương gia đi vệ sinh. Thả ta ra, nói nhảm với con điên làm gì? Con ta, trả con ta lại cho ta. Con của ngươi đã thành một đống bùn nhão rồi. Đây là con ta, mẫu thân của đích trưởng tử Hiên Vương phủ, chỉ có thể là ta. Tần Uyển Nhi, ngươi đừng tưởng vương gia có thể ngày ngày ở trước mặt che chở cho ngươi. Nương nương, nhìn cô ta điên loạn như vậy, nếu vương gia biết được, trách tội xuống. Sắp tới là tiệc đầy tháng của tiểu vương gia rồi, ngài ấy nhất định phải trở về bên ta. Còn con điên này, cô ta chỉ là phú em, không biết xấu hổ mà thôi. Còn vương gia hiện tại bằng lòng nghe cô ta nói vài câu thì đã sao? Cô ta điên loạn thế này, có thể nói được mấy câu hoàn chỉnh chứ? Nương nương anh minh, áp giải cô ta xuống, đưa tới hình phòng. Nhân lúc vương gia không có nhà, cho cô ta nhớ cho kỹ, lời nào không nên nói, việc nào không nên làm. Áp giải cô ta đi. Thế nào, còn ấn tượng với nơi này chứ? Trước đây ngươi vì đã đắc tội ta, vương gia đã cho ngươi ở đây nếm không ít đau khổ đấy. Ngươi thả ta ra, đồ đàn bà ác độc. Roi da, dây thừng, những thứ này ta đều sẽ không dùng. Ta không ngu đến mức để lại dấu vết trên người ngươi để vương gia trách tội. Ta sẽ dùng cách khác, từ từ giày vò ngươi, khiến ngươi không dám dòm ngó đứa trẻ này nữa, dù cho nó là do ngươi sinh ra. Cái này
Cái này. Còn cái này nữa. Những thứ này ta đều sẽ không dùng. Nếu ngươi lắm lời như vậy, vậy chúng ta sẽ dùng nến. Nó sẽ khiến lưỡi và cổ họng bỏng rát không thôi. Nhưng người ngoài chẳng nhìn ra được gì cả. Nói ra thì vương gia trước đây cũng đã từng dùng thứ này làm bỏng cô rồi phải không? Là để giúp ta thử thuốc. Nhưng ta sẽ không để vương gia biết bệnh của ta là giả. Vương gia trước đây đối với ta luôn nghe lời răm rắp, gần đây lại đột nhiên bắt đầu để ý đến cô. Có phải cô giả điên giả dại để lấy lòng thương của chàng không? Nói mau. Mới vậy đã chịu không nổi rồi sao? Vậy ta sẽ đi làm bỏng con của cô. Đừng mà, ta ngoan mà. Đừng làm hại con ta. Ta có phải là người đàn bà xấu xa không? Không phải. Ta là người đàn bà xấu xa. Xin đừng làm hại con của ta được không? Để giữ vững vị trí vương phi này, ta đã không tiếc từ bỏ đứa con ruột thịt của mình. Thậm chí còn giúp đỡ đứa tiện nhân như cô nuôi con. Tần Uyển Nhi, nếu cô có thể lật ngược tình thế, ta sẽ viết ngược tên mình lại. Vương phi nương nương, vương gia đã về rồi. Tiệc đầy tháng đã được chuẩn bị ở tiền sảnh. Vậy hôm nay ta sẽ tha cho cô. Tần Uyển Nhi, ta cảnh cáo cô, tốt nhất cô nên ngoan ngoãn ở đây đợi ta quay lại. Nếu không, ta không thể đảm bảo sẽ làm gì với con của cô đâu. Đi. The film was translated and narrated by M Media. Nương nương, từ khi người sinh hạ tiểu thế tử, lão nô đã bị đuổi ra ngoài. Mãi đến bây giờ mới tìm được cơ hội đến gặp người. Người ở đây không nơi nương tựa. Lão nô bây giờ sẽ đưa người ra ngoài. Nhớ kỹ, chạy thật xa. Con ơi, người nói ta có thể ra ngoài rồi sao? Ta có thể đi tìm bảo bối của ta rồi. Nương nương, người thần trí không tỉnh táo nữa sao? Đó là con của kẻ thù của người, con của Lý Thiên Thiên đó. Người không thể quá gần gũi với nó được. Lão nô liều mạng này cũng phải cứu người ra ngoài. Người đừng tự chui đầu vào lưới. Con ơi, con của ta. Mẫu thân đến cứu con rồi. Mẫu thân đến cứu con rồi. Nương nương. Tiểu vương gia, đừng khóc nữa. Nhất định là do người hôi quá nên tiểu vương gia mới khó chịu. Đổi người bế đi. Nương nương, chúng ta đã thay phiên bế tiểu vương gia một vòng rồi. Tiểu vương gia vẫn cứ khóc không ngừng. Nghĩ cách khác đi. Nhất định phải dỗ được tiểu vương gia trước tiệc đầy tháng. Đứa trẻ, con của ta, cút đi. Tần Uyển Nhi, giữa ban ngày ban mặt ngươi dám cướp con ta. Tần Uyển Nhi, ngươi đang giở trò quỷ quái gì vậy? Đặt con ta xuống. Nó là trưởng tử đích tôn của vương gia, tiểu vương gia Phủ Hiên Vương. Nếu trong tiệc đầy tháng có bất kỳ sơ suất nào, dù ngươi có trăm mạng, ngươi cũng khó thoát tội. Đầy tháng. Bảo bối, con đã đầy tháng nhanh vậy sao? Con lớn nhanh thật đấy. Giỏi quá. Tần Uyển Nhi, đừng có giả điên giả khùng trước mặt ta. Cho dù ngươi có làm loạn thế nào, nó cũng không thể trở thành con của ngươi. Tiệc đầy tháng sắp bắt đầu rồi. Sao ngươi còn chưa qua đó? Uyển Nhi, ngươi đang làm gì vậy? Vương gia, Tần Uyển Nhi, nàng ta cướp con ta. Người nhất định phải làm chủ cho ta. Hôm trước, người bảo ta cho mượn con để nàng ta chữa bệnh, nhưng bệnh của Uyển Nhi tỷ tỷ càng ngày càng nặng. Hôm nay lại là ngày vui của tiểu vương gia. Người ngàn vạn lần đừng để nàng ta làm điều gì không thể cứu vãn với tiểu vương gia. Bảo bối, con thật đẹp. Lông mày con giống ta, miệng giống vương gia. Lớn lên nhất định sẽ là một đứa trẻ tuấn tú. Nhưng mà
Tính cách của con nhất định đừng giống Vương gia, cũng đừng giống ta. Ta chấp mê bất ngộ, hắn lạnh lùng hồ đồ. Chúng ta đều không có kết cục tốt đẹp. Nương nương nhìn xem. Tần Uyển Nhi ôm một cái là Tiểu Vương gia liền nín khóc. Người cầm miệng cho ta. Thiên Thiên, đứa trẻ này thật sự là con của ngươi sao? Vương gia, sao người có thể nghi ngờ thiếp như vậy? Tiểu Vương gia này là thiếp mang thai 10 tháng, vất vả sinh ra cho người. Hơn nữa, đứa trẻ vừa mới sinh ra, nó không giống mẹ, cũng là chuyện bình thường. Ngươi nói, có phải không? Phải. Nhưng ta thấy đứa trẻ này không thân thiết với ngươi. Nó ở bên cạnh ngươi suốt ngày khóc lóc. Ta thấy hai người không giống người thân, lại giống kẻ thù. Nhưng mà con nó khóc mệt rồi, bây giờ nó im lặng, cũng là chuyện bình thường. Ngày thường khóc nháo cũng là chuyện thường tình. Vương gia, người không thể vì chuyện này mà nghi ngờ thiếp có phải là mẹ của đứa trẻ hay không. Thôi được rồi, nếu đứa trẻ ở bên Uyển Nhi không khóc không nháo, vậy thì để Uyển Nhi mang đi tiệc đầy tháng. Nếu ngươi không yên tâm về Uyển Nhi, cứ phái người theo dõi nàng ta kỹ lưỡng là được. Vương gia, Tiểu Vương gia sinh ra thật tốt, lông mày rậm, mắt sáng như kiếm, khí chất ngay thẳng, vừa nhìn đã biết là bậc đại tài tương lai. Tiểu Vương gia thật ngoan ngoãn, yên tĩnh, lặng lẽ. Bảo bối, con có nghe thấy không? Mọi người đều đang khen con đấy. Nói ra thì, con đã tròn tháng rồi, phải đặt tên cho con rồi. Mẫu thân gọi con là Niệm An, được không? Niệm An, Diệp Niệm An. Uyển Nhi, đây là đang hoài niệm Tiên An Trấn sao? Người rốt cuộc là ai vậy? Vương gia, Uyển Nhi tỷ tỷ đây là bệnh điên tái phát rồi. Những lời nàng nói ra lúc này không thể tin được. Đặt tên con là Niệm An là ý của bản vương. Sao vậy? Thiên Thiên không hoài niệm chúng ta lúc trước gặp nhau ở Tiên An Trấn sao? Hay là nói nàng chưa từng đến Tiên An Trấn? Vương gia, Vương gia, Thiên Thiên năm 9 tuổi, cùng phụ thân sống ở Tiên An Trấn. Trong lúc chiến loạn, sau khi cứu vương gia không lâu, liền chạy nạn đến kinh thành, bất cẩn lưu lạc trốn lầu xanh. May mắn được gặp lại vương gia, cứu ta thoát khỏi bể khổ. Thiếp vô cùng cảm kích, chưa từng một ngày quên đại ân đại đức của vương gia. Đứng dậy đi. Những lời thiếp nói, câu nào câu nấy đều là sự thật, kính xin vương gia minh xét. Thiên Thiên đừng sợ, là bản vương nói nặng lời rồi. Niệm An, tên con thật hay. Sau này chính là tiểu Niệm An của mẫu thân rồi. Con mang họ Diệp, tại sao không gọi cả họ lẫn tên của nó? Diệp, không được. Bảo bối, sau này con nhất định phải theo mẫu thân, mang họ Tần, được không? Tần Uyển Nhi, nàng thật sự điên rồi. Người đang hoài niệm Tiên An Trấn, tại sao không mang họ Diệp? Người rốt cuộc đang nghĩ gì vậy? Người buông ta ra. Diệp Mộc Phong, Diệp Mộc Phong hắn bạc tình bạc nghĩa. Niệm An, Niệm An đừng theo hắn. Uyển Nhi, nàng thật sự hồ đồ rồi. Vương gia, Uyển Nhi tỷ tỷ đây là mắc bệnh điên, thần trí không rõ ràng, nói năng lộn xộn. Người có thể để nàng ấy đưa con cho ta trước không? Kẻo làm con bị thương. Người đâu? Đưa cho ta. Con của ta, con của ta. Tạ vương gia, ta nhất định sẽ chăm sóc tốt tiểu vương gia, sẽ không để nó khóc nháo nữa. Đứa trẻ nhỏ như vậy mà cũng suýt phá hỏng chuyện tốt của ta. Giống của tiện nhân, quả nhiên cũng là một tiểu tiện chủng. Các người muốn đi đâu? Trả đứa bé lại cho ta. Uyển Nhi, một lũ vô dụng, nhiều người như vậy mà dỗ không được một đứa trẻ. Nương nương tha mạng. Tiểu vương gia sau khi rời khỏi Tần Uyển Nhi thì cứ khóc mãi không thôi. Chúng ta đều hết cách rồi. Không được, cứ tiếp tục như vậy, vương gia lại sẽ đem đứa bé trả cho Tần Uyển Nhi. Phải nghĩ cách để đứa bé ngoan ngoãn nghe lời, để vương gia thừa nhận ta mới là mẹ ruột của đứa bé. Nương nương, ta có một cách có thể khiến đứa bé im lặng. Chỉ cần 3 cây kim thêu nung đỏ. Tiểu nhân biết cách làm. Người thật sự có cách. Đưa đứa bé cho ta. Dạ nương nương, người lùi xuống đi. Nương nương, đây là bí thuật được truyền lại từ quê nhà của chúng ta. Chỉ cần châm vào thiên linh cái của đứa bé, một cái như thế này,
đứa bé sẽ lập tức im lặng. Người yên tâm, phương pháp này tuyệt đối không nguy hiểm đến tính mạng. Chỉ là phản ứng của đứa bé sau này có thể sẽ chậm lại một chút. Dù sao cũng không phải con của ta. Ngốc một chút chẳng phải tốt hơn sao? Tần Uyển Nhi, người hại mất con ta. Ta khiến con ngươi ngốc, thế mới công bằng. Còn ngây ra đó làm gì? Động thủ. Uyển Nhi, người bình tĩnh lại đi. Đứa bé tuy là do Thiên Thiên sinh ra, nhưng người cũng coi như là mẹ. Không bằng sau này hai người cùng nhau nuôi dưỡng. Đừng, con ta gặp nguy hiểm rồi. Ta phải đi cứu nó. Uyển Nhi, như vậy là kim thứ hai. Người xem, đứa bé có phải lập tức im lặng rồi không? Chỉ cần châm thêm kim cuối cùng, tiểu vương gia sẽ hoàn toàn nghe lời người. Niệm An, Niệm An. Tần Uyển Nhi, người thật sự càng ngày càng điên rồi. Cứ thế này chạy vào giành con. Người không sợ ta lột da ngươi sao? Lý Thiên Thiên, người đã làm gì con ta? Người không sợ ta lột da ngươi ra sao? Vương gia, thiếp không làm gì cả. Đúng rồi, vương gia, người xem, tiểu vương gia không khóc nữa. Thiếp có thể chăm sóc đứa bé tốt mà. Niệm An, Niệm An, con có đau không? Mẫu thân, đau lắm. Trên tay ngươi là cái gì? Người đâu? Kiểm tra toàn thân tiểu vương gia. Vương gia, trên đầu tiểu vương gia. Đầu tiểu vương gia có kim. Vương gia, xin nghe thiếp giải thích. Vương gia, người nghe thiếp nói. Thiếp thật sự cái gì cũng không biết. Là cô ta nói, cô ta có cách giúp tiểu vương gia nín khóc. Thiếp mới để cô ta thử một chút. Còn cô ta làm gì, thiếp hoàn toàn không biết. Vương gia tha mạng, vương gia tha mạng. Người đâu? Kéo cô ta ra ngoài đánh ngỏng. Không. Vương gia tha mạng. Về phần ngươi, còn gì để nói nữa không? Vương gia, thiếp thật sự cái gì cũng không biết. Là cô ta sai khiến hạ nhân vu oan giá họa cho thiếp. Người không thấy kỳ lạ sao? Tại sao chỉ có cô ta bế hài nhi thì hài nhi không khóc? Tại sao chỉ có cô ta biết trên đầu hài nhi có kim? Niệm An, con còn đau không? Niệm An, những chuyện xảy ra bây giờ chẳng phải đều là do Tần Uyển Nhi gây ra sao? Người cầm miệng cho ta. Lý Thiên Thiên, ta xem như hôm nay ngươi là vô ý làm vậy, nhưng những gì ngươi làm hôm nay thật không xứng làm mẹ. Từ hôm nay trở đi, ngươi không được chăm sóc Niệm An nữa. Ta sẽ phái người chăm sóc. Vương gia. Bây giờ hài nhi đang ở trong tay người đàn bà Tần Uyển Nhi. Nếu cô ta lại giở cho yêu thuật gì, khiến vương gia tin nàng ta mới là mẹ ruột, rồi để vương gia tra ra chuyện ta đánh cháo hài nhi, thì ta chắc chắn sẽ mất mạng. Bây giờ kế sách hay nhất vẫn là đi trước cho chắc. Vì một đứa trẻ, ngươi muốn từ bỏ phú quý vinh hoa dễ dàng có được này, cùng với tôn nhan vương phi của ngươi sao? Lý Thiên Thiên, điều này không giống ngươi. Ngươi là ai? Sao dám đêm hôm xông vào vương phủ? Ngươi không sợ ta gọi người sao? Ta đã có thể đến đây, cũng có thể rời đi an toàn. Chỉ là vương phi nương nương, nếu bị người ta phát hiện người đang thu dọn hành lý, chuẩn bị bỏ trốn như thế này, e là không thể giải thích được đâu. Ta là sứ giả Bắc Cô, lần này đến đây là muốn cùng vương phi nương nương làm một cuộc giao dịch. Kính xin vương phi nương nương nhất định phải đồng ý. Ta có gì để nói với ngươi chứ? Trong vương phủ có cất giấu bản đồ bố phòng biên giới của Bắc Cô và Đại Trúc. Ngươi giúp ta tìm nó ra. Ta bảo đảm người bình an rời khỏi kinh thành, hứa cho người vàng bạc châu báu, nửa đời sau ăn mặc không lo. Ngươi muốn ta bán nước cầu vinh sao? Phản bội vương gia. Lý Thiên Thiên, chuyện cô phản bội vương gia còn chưa đủ sao? Nếu cô không đồng ý, ta sẽ đem chuyện cô mạo danh ân nhân cứu mạng vương gia nói rõ mười mươi cho hắn biết. Đến lúc đó xem cô làm sao ở lại vương phủ được. Một tên Bắc Cô nhỏ bé lại dám hèn hạ như vậy. Nhưng ta nào biết bản đồ biên phòng ở đâu, cũng chẳng biết làm sao để trộm. Chuyện này đơn giản, vị trí đại khái ta đã tìm được. Cô chỉ cần dùng thân phận vương phi của mình vào tìm là được. Đến khi đó ta sẽ giúp cô dẫn vương gia đi.
Sau khi thành công thì hãy thổi còi báo hiệu. May mà phát hiện sớm. Cây kim thứ 3 vẫn chưa đâm vào đầu tiểu vương gia. Nếu không 3 kim vào não, nhẹ thì ngớ ngẩn, nặng thì liệt. Thần tiên khó chữa. Rốt cuộc là ai đối với con ta ác độc như vậy? Bảo bối, không sao rồi. Nương thổi thổi, đau bay đi. Không sao rồi. Vị đại phu kia, tình trạng của Uyển Nhi hiện giờ so với trước có khá hơn không? Có hơi khá hơn. Tôi cho rằng Vương phi nương nương việc đắm chìm trong chăm sóc cảm xúc của hài tử, không còn kháng cự việc ăn uống và ngủ nghỉ, sẽ có ích cho việc hồi phục thân thể. Chỉ là về mặt thần trí, có lẽ vẫn cần một chút kích thích. Kích thích? Uyển Nhi bây giờ còn chịu được kích thích nào nữa? Lấy độc trị độc. Vương phi là bị kích thích gì mà phát điên? Bây giờ cũng dùng kích thích tương tự, kết hợp với thang thuốc ta điều chế, kiểm soát chặt chẽ các bước. Ta có 9 phần nắm chắc có thể khiến Vương phi nương nương khôi phục thần trí. Được, vậy cứ theo lời ngươi. Ta bây giờ sẽ đi tìm người lập đàn hiến tế. Người giúp ta chăm sóc cô ta cho tốt. Uyển Nhi, ta đi đây. Đại nhân, ngài là Tân Khoa Trạng Nguyên, vừa mới để danh, đã vội vàng điều tra lại vụ án cũ, thật là cần mẫn tận trách. Bớt nịnh hót. Người biết đấy, ta không có ý định làm quan. Cho dù là cầu công danh hay là lo lót quan hệ, cũng đều chỉ là vì muốn giúp thừa tướng rửa sạch oan khuất, minh oan cho sư phụ. Chỉ mong sớm có thể tích lũy sức mạnh, cứu Uyển Nhi ra khỏi bể khổ. Chỉ là thế lực của Hiên Vương quá mạnh, trong triều nhiều người e ngại, nhiều người ngại Vương phi thất sủng, không muốn ra tay giúp đỡ. Ta chỉ hận mình không đủ thông minh cần mẫn, đến nay vẫn chưa rõ đầu đuôi. Đại nhân, đại nhân, vừa rồi có người đến báo, tuy không liên quan đến thừa tướng, nhưng hắn dò la được sứ giả Bắc Cô đã đến vương phủ và gặp Vương phi đương nhiệm Thiên Thiên. Cái gì? Lý Thiên Thiên và sứ giả Bắc Cô có tiếp xúc? Phải, nhất định có điều mờ ám. Chỉ e bọn chúng nội ứng ngoại hợp đánh cắp tình báo vương phủ, muốn bất lợi cho đại trúc ta. Rất có thể sẽ làm hại Uyển Nhi. Không được, ta phải đến vương phủ xem sao. Sao vậy Uyển Nhi? Uyển Nhi, chúng ta chỉ ngồi lên đó một chút thôi, chỉ một chút thôi được không? Ngoan nào. Làm xong việc này rồi sẽ bình thường lại ngay. Sau này chúng ta sẽ sống những ngày cầm sát hòa minh, những ngày tháng kính trọng nhau, được không? Muội không muốn, muội không muốn đến đó. Bảo bối của muội đâu? Uyển Nhi, muội nhìn xem, bảo bối ở đằng kia kìa. Muội lên ngồi một chút, một lát rồi xuống là có thể đi tìm bảo bối rồi, được không? Ngoan nào. Chói. Các ngươi làm gì vậy? Các ngươi làm gì vậy? Bảo bối của ta đâu? Các ngươi làm gì vậy? Uyển Nhi, xin lỗi. Mong rằng lần này muội có thể bình phục. Ta sẽ không bao giờ đối xử với muội như vậy nữa. Diệp Mộc Phong, Lý Thiên Thiên, các ngươi hại con ta, hại cha ta. Các ngươi sẽ không được ngỏm tử tế. Diệp Mộc Phong, ta ước gì 10 năm trước chưa từng gặp ngươi. Vương gia, thị vệ Bắc Cô đột nhiên đến bái kiến, nói là sắp vào cung diện thánh, muốn trước đó bàn bạc về việc cống nạp với vương gia. Hiện đang ở tiền sảnh chờ đợi. Nếu Uyển Nhi có chuyện gì, lập tức bẩm báo cho ta. Mau cởi trói.
The film was translated and narrated by M. Cung nghênh vương phi nương nương. Đã ép ta đến phát điên thì hà tất phải đánh thức ta. Diệp Mộc Phong, người rốt cuộc muốn làm gì? Ta không còn là vương phi nữa. Các ngươi không cần quỳ lại ta. Giờ ta không cha không con, cô độc một mình. Hôm nay Tần Uyển Nhi ta sẽ rời khỏi vương phủ. Các ngươi không cần báo cho vương gia, cứ nói với hắn là Tần Uyển Nhi đã ngỏm trong trận hỏa hoạn này. Này, các ngươi đừng hoảng sợ. Không phải lỗi của các ngươi. Sự việc đến nước này là do Tần Uyển Nhi ta tự chuốc lấy. Hãy để ta mang theo sự hối hận đối với cha và hài tử cô độc đến cuối đời. Những ngày tháng kính trọng nhau như khách. Là pháo hiệu của bác cô. Sao vương phủ lại có thứ này? Vị trí đó là thư phòng. Vương phi nương nương, không xong rồi. Thư phòng bị trộm. Vương gia bàn chuyện với sứ giả Bắc Cô vẫn chưa quay lại. Lý Thiên Thiên cũng không biết đi đâu. Tiêu rồi. Cơ mật vương phủ e rằng đã bị mất. Lý Thiên Thiên, quả nhiên là ngươi giở trò quỷ. Ngươi muốn làm gì? Tần Uyển Nhi, ta cảnh cáo ngươi, ta có người tiếp ứng. Nếu ngươi không muốn ngỏm, tốt nhất nên tránh xa ta ra. Lý Thiên Thiên, ngươi có biết trong tay ngươi là bản đồ bố phòng biên cương? Cơ mật như thế này, ngươi muốn đưa cho ai? Ngươi không sợ ngỏm sao? Chính vì sợ ngỏm. Uyển Nhi tỷ tỷ, vương gia thật sự là vui buồn thất thường, tàn bạo đến cực điểm. Ở bên cạnh hắn, ta sợ ngày nào đó chọc giận hắn. Ta không bằng ra tay trước cho chắc. Vậy nên ngươi đầu hàng Bắc Cô, phạm phải tội phản quốc lớn như vậy. Ngươi không sợ bách tính phỉ nhổ sao? Ta dâng bí mật, sứ giả Bắc Cô sẽ cho ta một khoản tiền lớn. Có tiền rồi, ta muốn đi đâu thì đi. Cái chức vương phi rách nát này ta không làm nữa. Thế nhân chị phỉ nhổ, kẻ không giữ được cơ mật là tên hiên vương bại trận. Liên quan gì đến ta? Lý Thiên Thiên, Bắc Cô không tốt bụng như vậy đâu. Ngươi đừng có hồ đồ nữa. Người hồ đồ là ngươi đó. Tần Uyển Nhi, nói ra thì ta thật sự không ngờ ngươi còn có thể tỉnh lại. Phải trách thì chỉ trách vương gia lòng dạ chưa đủ tàn nhẫn. Ta làm chưa đủ tuyệt. Lý Thiên Thiên, ngươi cướp thân phận của ta, hại hài tử của ta. Ngươi sớm đã mất hết lương tâm. Thiên Thiên, muội đang làm gì vậy? Vương gia, đừng lại gần. Thả ta đi, nếu không ta sẽ hại cô ta. Lý Thiên Thiên, toan tính của ngươi coi như thất bại rồi. Vương gia sẽ không vì ta mà thỏa hiệp với ngươi đâu. Ai mà biết được. Tên ngốc này thích nhất là làm những trò thâm tình vô dụng. Diệp Mộc Phong, vương phi nương nương rốt cuộc cũng tỉnh lại rồi. Ngươi không muốn cô ta mất mạng đúng chứ? Lý Thiên Thiên, thả cô ta ra. Ngươi muốn gì ta cũng có thể cho ngươi. Ta có thể thả ngươi đi. Vương gia, trong tay người này có bản đồ bố phòng biên quan. Nếu để lộ cơ mật này vào tay địch, hậu quả khó lường. Bản đồ bố phòng biên quan bị tiết lộ, ta sẽ làm lại. Bắc Cô đánh tới, ta sẽ đánh trả. Uyển Nhi, lần này ta sẽ không buông tay người nữa. Thật là một vở kịch Giang Sơn mỹ nhân, đến cả ta cũng phải động lòng. Lý Thiên Thiên, ta tự nhận đã đối đãi với ngươi không tệ. Ngươi muốn gì ta cũng cho ngươi. Tại sao ngươi lại phản bội ta, phản bội Đại Trúc? Ngươi cấu kết với ngoại quốc, rốt cuộc là có ý đồ gì? Tất cả đều tại ngươi. Vương gia, hình như ngươi yêu ta, nhưng ngươi lại không hoàn toàn tin tưởng ta. Nếu bị ngươi phát hiện ta là kẻ mạo danh ân nhân cứu mạng của ngươi, ngươi nhất định sẽ nổi giận, ban đao cho ta. Chi bằng ta sớm tính toán cho mình. Lý Thiên Thiên, 3 năm trước ta say khướt ở Thiên Hồng Lâu. Người khóc lóc cầu xin ta nhận ngươi, nói rằng lúc ngươi còn nhỏ đã cứu một vị thiếu niên tướng quân. Chẳng lẽ những điều này đều là ngươi lừa ta sao? Ta chỉ cần hơi dò la một chút, chuyện của ngươi đều điều tra rõ ràng. Phải chiều theo sở thích của đàn ông, trở thành ân nhân cứu mạng hoàn hảo trong lòng ngươi, có gì khó đâu. Coi như ta tốt bụng. Ta nói cho các ngươi thêm một chuyện nữa. Tần Uyển Nhi, con của ngươi chưa ngỏm. Người sinh ra hài tử ngỏm non hôm đó chính là ta. Diệp Niệm An bây giờ thực sự là con của ngươi.
Tình hình cụ thể, Film was translated Người hãy hỏi bà đỡ của ta, and ép hỏi sẽ rõ. narrated by M-Media. Diệp Mộc Phong, ngươi ngay cả mẹ ruột của con mình cũng không phân biệt được. Ngươi đúng là ngu xuẩn đến cùng cực. Lý Thiên Thiên, đồ độc phụ, tội đáng muôn ngỏm. Ta đáng ngỏm. Vậy Vương gia người lại là người tốt gì? Người trời sinh lạnh nhạt, hung tàn đến cực điểm. Mỗi ngày ở bên cạnh người, ta đều nơm nớp lo sợ. Nhưng may mà, bây giờ ta sẽ rời xa ngươi. Lý Thiên Thiên, ta còn phải cảm ơn ngươi. Cảm ơn ngươi đã nói cho ta biết con của ta chưa ngỏm. Như vậy, ta có thể yên tâm mà ngỏm. Ngươi nói gì? Ngươi muốn làm gì? Uyển Nhi, đừng làm chuyện dại dột. Vương gia, cả đời Uyển Nhi này đã yêu nhầm ngươi. Kết cục ra nông nỗi này là ta gieo gió gặt bão. Uyển Nhi chỉ mong người đừng quá tự trách, mà bỏ mặc bách tính đại trúc. Lý Thiên Thiên, hôm nay ngươi và ta đồng quy vu tận. Uyển Nhi, Uyển Nhi, Uyển Nhi, Uyển Nhi, Uyển Nhi. Vương gia, tâm nguyện duy nhất lúc sinh thời của Uyển Nhi chính là người có thể đối xử tốt với Niệm An. Hai ta quấn quýt nửa đời, ta đã sớm mệt mỏi rã rời. Nếu có kiếp sau, chỉ mong Uyển Nhi chưa từng gặp người. Uyển Nhi, Vương gia, phủ đã được sắp xếp xong xuôi. Thiên Vương phi Tần Uyển Nhi để giữ bí mật của vương phủ đã cùng bọn phản quốc đồng quy vu tận. Cả phủ Hiên Vương vì Uyển Nhi mà giữ linh 3 năm. Ta chẳng phải đã ngỏm rồi sao? Đây là đâu? Lăng Vân ca ca, Uyển Nhi muội muội, muội cuối cùng cũng tỉnh. Ngươi đây là? Lúc muội hạ táng, tao đã cho người đánh cháo cứu muội ra. Yên tâm, không ai phát hiện ra đâu. Trước tiên đừng manh động, cơ thể muội bây giờ vẫn còn rất yếu. Người đâu? Gọi đại phu tới đây. Lăng Vân ca ca, là huynh cứu muội sao? Vậy thì đây là phủ của huynh. Uyển Nhi muội muội, đừng vội. Ta đang điều tra Bắc Cô cấu kết với Đại Trúc, tra ra được Lý Thiên Thiên. The film Vừa đúng was lúc cứu được muội. translated and narrated by M-Media. Diệp Mộc Phong, tên xúc sinh đó, giá như ta biết sớm hơn tình cảnh sau này của muội, nhất định sẽ cứu muội sớm hơn. Xin lỗi Uyển Nhi, là ta đường đột, nhưng ta tuyệt đối không có nửa phần bất kính. Không phải đâu Lăng Vân ca ca, là lỗi của muội. Huynh cứu mạng muội, lại còn minh oan cho cha muội, đại ân đại đức. Uyển Nhi vô cùng cảm kích. Uyển Nhi, ta biết muội bị tổn thương tình cảm, có lẽ cả đời này sẽ không yêu ai nữa, nhưng không sao cả. Ta chỉ muốn có một cơ hội chăm sóc muội. Muội hiểu, chỉ là muội còn muốn gặp lại hài tử của muội. Uyển Nhi, xin lỗi, là ta phụ muội, Thiên Vương phi Tần Uyển Nhi, ta không nên nghe lời đồn của người khác, lờ đi tấm chân tình của muội dành cho ta. Kẻ đáng ngỏm là ta. Vương gia, ngài đã quỳ ở đây 3 ngày rồi, cứ tiếp tục thế này, thân thể ngài sẽ không chịu nổi mất. Uyển Nhi, chắc hẳn ngươi ở dưới suối vàng cũng không muốn gặp lại ta nữa phải không? Kẻ bạc tình bạc nghĩa như ta, sao có thể ngọ một cách yên bình như vậy được? Ta nên sống trên cõi đời này, mỗi ngày nghĩ về những điều tốt đẹp ngươi đã làm cho ta, và những điều tệ bạc ta đã làm với ngươi, ôm một bụng hối hận.
cô độc sống cho đến hết đời. Uyển Nhi, những việc ngươi dặn dò ta đều sẽ làm cẩn thận. Ta sẽ nuôi dưỡng Niệm An trưởng thành, rồi giao toàn bộ vương phủ cho nó quản lý. Như vậy ta mới có thể yên tâm mà ngỏm. Uyển Nhi, ngươi đừng đi quá nhanh. Đợi ta với. Kiếp sau, để ta yêu ngươi, ta sẽ dùng tất cả những gì ta có đi yêu ngươi. Uyển Nhi. Vương gia, mau đưa vương gia về phòng nghỉ ngơi, gọi đại phu. Vương phi, công tử, mau lên, mời vào. Vương phi nương nương, ta biết ngay người chưa ngỏm, người tốt như người, trời sao nỡ để ngươi ngỏm chứ. Lưu bà, Uyển Nhi được bà giúp đỡ nhiều lần, thật sự vô cùng cảm kích. Vương phi khách sáo rồi. Đến đây, tiểu vương gia ở đây. Tiểu vương gia dường như cảm nhận được người đến, lúc nãy còn khóc không ngừng, bây giờ lại rất yên lặng. Niệm An, Niệm An của ta. Niệm An, con ngoan của ta, là mẫu thân không tốt, hại con khi còn trong bụng, đã phải chịu nhiều gian khổ, chưa đầy 1 tuổi lại phải chịu khổ bị châm chích. Ta không phải là một người mẹ tốt, là mẫu thân có lỗi với con. Uyển Nhi, Diệp Mộc Phong sẽ sớm quay lại, chúng ta không còn nhiều thời gian nữa. Niệm An, mẫu thân sau này rất ít khi được gặp con. Mẫu thân bây giờ chính là người đã mất, chỉ có thể ở nơi xa lặng lẽ nhìn con. Niệm An, mẫu thân thật không nỡ xa con. Có người đến rồi, nương nương, tôi đưa mọi người đi cửa sau. Mau, mau, phải đi rồi. Đi thôi, đi mau. Lối này. Uyển Nhi, đi thôi. Nhanh lên. Uyển Nhi, ta vừa nghe thấy giọng của Uyển Nhi. Là Uyển Nhi đã về rồi sao? Vương gia, người có lẽ dạo này không được nghỉ ngơi đầy đủ nên bị ảo giác rồi. Vương phi nương nương đã mất, sao có thể nói chuyện được nữa? Không thể nào, tuyệt đối không phải như người nói. Tôi vừa nghe thấy tiếng của Uyển Nhi, cô ấy nói cô ấy rất nhớ Niệm An. Đúng vậy. Niệm An, Niệm An, Niệm An. Niệm An đang cười kìa. Niệm An, người xem, Niệm An đang cười kìa. Nhất định là nó nhìn thấy Uyển Nhi rồi nên mới cười, bình thường nó toàn khóc thôi. Mẫu thân, ngươi có nghe thấy không? Ngươi xem, lúc nãy nó gọi mẫu thân kia, chắc chắn là nó đã nhìn thấy Uyển Nhi nên mới nói như vậy. Uyển Nhi chưa ngỏm, cô ấy đã trở về thăm Niệm An. Uyển Nhi, Uyển Nhi. Phủ Trạng Nguyên. Uyển Nhi, ngươi đừng quá đau buồn. Ta đã nói với Lưu bà, sau này nếu Diệp Mộc Phong bạc đãi Niệm An thì bà ấy sẽ lập tức đến phủ ta báo cho ta biết. Sau này ngươi còn nhiều cơ hội gặp Niệm An. Nhưng ta thì không còn cách nào xuất hiện bên cạnh Niệm An với thân phận mẫu thân nữa. Lăng Vân ca ca, hôm nay ta đã gặp Niệm An, chuyện đã hứa với huynh ta nhất định sẽ làm được. Nếu huynh không chê, chúng ta hôm nay thành hôn đi. Uyển Nhi, Uyển Nhi, muội không cần phải làm khó bản thân như vậy. Ta đợi khoảnh khắc này, đợi đã lâu lắm rồi, không phải chỉ trong chốc lát. Uyển Nhi, là muội sao Uyển Nhi? Uyển Nhi, tạ ơn trời đất, trời Phật phù hộ muội không ngỏm. Uyển Nhi, vương gia, Tần Uyển Nhi đã ngỏm. Người trước mặt ngài bây giờ chỉ là một hồn ma vất vưởng. Mời vương gia về cho. Vương gia, Uyển Nhi, nàng ấy bây giờ là thê tử chưa cưới hỏi của ta, xin ngài tự trọng. Ngươi là cái thá gì? Vương gia, ngài còn muốn tiếp tục làm tổn thương ta và Lăng Vân ca ca sao? Uyển Nhi, sao muội có thể vì nam nhân khác mà hung dữ với ta như vậy?
Vương gia, ngài cứ coi như chưa từng gặp ta. Hãy quên Tần Uyển Nhi đi. Ta Uyển Nhi, muội yên tâm, ta bây giờ là Trạng Nguyên được ngự bút sắc phong, được ban phủ chức quan học sĩ. Trong triều cũng có một vài bằng hữu. Hiên Vương nếu muốn gây sự, không dễ dàng như vậy đâu. Vậy sao? Ta thấy phòng bị của Trạng Nguyên phủ này thật sự rất mỏng manh, e là không thể bảo vệ Uyển Nhi được đâu. Không bằng để ta giúp ngươi gia cố thêm chút. Ngươi vào đây bằng cách nào? Ngươi đây là tự tiện xông vào phủ đệ quan viên, theo luật phải bị phạt. Bản Vương nhiều năm chưa chinh chiến, nhưng xông vào chỗ trống của ngươi cũng như mò vào túi lấy đồ. Chỉ là tên nhu nhược như ngươi thì làm sao bảo vệ được Uyển Nhi? Uyển Nhi, theo ta về phủ đi. Vương gia, ngài có biết ngài đang nói gì không? Chẳng lẽ người không bảo vệ được ta? Người làm ta tổn thương sâu sắc nhất không phải là ngài sao? Ta biết. Uyển Nhi, xin lỗi. Lúc đó ta không nên dung túng Thiên Thiên, cũng không nên cùng Thiên Thiên ngược đãi muội. Ta thật sự biết sai rồi. Vương gia, ngài biết ta không phải muốn nghe những điều này. Chuyện quá khứ hãy để nó qua đi. Ngài có thể nào có một khắc là thật lòng tôn trọng ta không? Xin lỗi Uyển Nhi, ta lại nói sai rồi. Ta bây giờ cũng không biết là câu nào mới khiến muội không vui. Sau này những gì muội không muốn nghe, ta sẽ không nói nữa, được không? Uyển Nhi, đừng đuổi ta đi. Hiên Vương gia, ta tôn xưng ngài một câu Vương gia là muốn cho ngươi nhận rõ thân phận của mình. Nơi đây dù sao cũng là phủ đệ Thánh thượng ngự ban. Ngươi ở đây đại náo một trận, nếu chuyển đến tai bệ hạ, ngươi và ta có lẽ còn không sao. Nếu không may khiến Uyển Nhi bại lộ, ngươi để nàng ấy xử lý thế nào? Tiểu tử, ta cảnh cáo ngươi, đừng quản bổn vương làm việc. Vương gia, ngài vẫn là nên quay về đi thôi. Ngài còn rất nhiều chuyện quan trọng phải làm. Đừng đặt tâm tư lãng phí trên một người đã ngỏm. Uyển Nhi, từng khoảnh khắc ta cùng ngươi ở bên nhau đều không phải lãng phí. Ta bây giờ cái gì cũng không cần, ta chỉ cần ngươi, ta chỉ còn ngươi thôi. Nhưng mà ta đã không thể cho được nữa rồi. Ta đã không còn khả năng yêu ngươi nữa rồi. Uyển Nhi, ngươi thật sự hận ta đến vậy sao? Ban đầu ta tưởng âm dương cách biệt đã đủ khiến ta đau lòng rồi, nhưng mà bây giờ xem ra, ngươi không yêu ta nữa mới là điều khiến ta đau khổ nhất. Vương gia, người đi đi. Tần Uyển Nhi suýt soát từ quỷ môn quan, may mắn giữ lại được một mạng. Ngươi cứ coi như buông tha ta đi, được không? Được rồi, Uyển Nhi, nếu ngươi không muốn gặp ta, vậy ta sẽ đi. Nhưng mà Uyển Nhi, ta sẽ vĩnh viễn không bỏ cuộc. Ta sẽ đợi đến ngày ngươi quay đầu lại. Ngươi còn gì muốn nói không? Những gì ta biết đã khai báo toàn bộ rồi. Ngươi còn muốn ta nói gì nữa? Lý Thiên Thiên đúng là cấu kết với ta, chuẩn bị trộm bản đồ bố phòng biên giới rồi, chạy trốn sang Bắc Cô. Ngoài ra, ta không hề qua lại với bất kỳ quan viên nào của Đại Trúc, càng không biết cái gì mà thừa tướng Tần Tư. Được rồi, ta đã rõ. Lời cũng đã nói xong rồi, có thể thả ta đi chưa? Hai quân giao chiến, không chém sứ giả. Huống hồ hiện nay Bắc Cô và Đại Trúc băng giao bình thường. Vì một người đàn bà, Vương gia không đến mức thật sự ra tay với ta chứ? Vì Lý Thiên Thiên, ta quả thực không quan tâm. Nhưng ngươi đã làm Uyển Nhi bị thương, ta sẽ không tha cho ngươi. Tất cả những kẻ, bao gồm cả ta, gây ra tổn thương cho Uyển Nhi, ta đều sẽ trừng phạt từng người một. Phủ Trạng Nguyên. Đại nhân, đại nhân, tấu chương ngài thỉnh cầu xét xử lại vụ án Tần Tư, cựu thừa tướng thông địch phản quốc. Hoàng thượng cuối cùng đã phê rồi. Thật sao? Trước đây ta đã nhiều lần dâng tấu, đều bị đè nén ở Đại Lý Tự, thậm chí không đến được trước mặt Thánh thượng. Thật tốt quá. Hoàn toàn chính xác. Ta nghe thái giám truyền tin,
Đó là từ phía Hiên Vương gia tìm được chứng cứ mới, đi tìm Hoàng thượng đại náo một trận. Hoàng thượng mới đồng ý xem xét lại vụ án oan. Diệp Mộc Phong, hắn ta lại bắt đầu lật lại án cho thừa tướng. Chẳng lẽ hắn thật lòng hối cải rồi sao? Uyển Nhi, Lăng Vân ca ca, vụ án oan của phụ thân ta tiến triển đến đâu rồi? Là tin tốt. Bên chúng ta đã đưa ra phần lớn chứng cứ, đều được đại lý tự tiếp nhận. Theo như ta dò la được tin tức từ Đồng Kỳ, lần này chắc chắn có thể lật lại án cho sư phụ. Cha, nữ nhi bất hiếu, nguyện cha được lật lại án, gột rửa nỗi oan cho người, cáo lỗi với vong linh của người. Uyển Nhi, làm sao vậy? Có gì không ổn sao? Là từ phía Hiên Vương gia. Chuyện này hẳn là hắn đã chạy vạy nhiều nơi, đến đại lý tự, thậm chí đến cả bệ hạ, gây áp lực, mọi chuyện mới thuận lợi như thế. Bây giờ ta thật không biết hắn muốn làm gì nữa. Cha, năm đó người bị hãm hại vào ngục, Uyển Nhi ngay cả lần cuối cũng chưa được gặp người. Là nữ nhi bất hiếu. Những năm qua, nữ nhi luôn sống trong hối hận và đau khổ. Nay đại lý tự xem xét lại vụ án oan, cuối cùng cũng trả lại trong sạch cho người. Không biết người ở dưới suối vàng trong lòng có chút an ủi nào không? Uyển Nhi, đừng quá đau lòng. Làm gì lóng ngóng vậy? Ngươi làm gì? Buông ta ra. Sao ngươi lại ở đây? Là ngươi ở đây cố tình rình mò chúng ta. Uyển Nhi, không, ta chỉ là quá nhớ ngươi. Ta muốn gặp ngươi. Hôm đó ở pháp trường, ta đợi đến phút cuối cùng. Uyển Nhi cùng ta ước hẹn cùng nhau dâng tấu lên kêu oan, nhưng lại không thấy cô ấy đâu. Sau đó ta mới biết là ngươi, tên lòng lang dạ sói, hiểu lầm quan hệ giữa ta và Uyển Nhi, nhốt cô ấy ở nhà, không cho ra ngoài. Ta hiểu lầm ngươi rồi sao? Từ nhiều năm trước ngươi đã thèm muốn Uyển Nhi nhà chúng ta, mơ tưởng đến người đàn bà có chồng, còn nhiều lần muốn đến phủ ta dụ dỗ phu nhân của ta. Ta không đánh ngỏng ngươi đã là may lắm rồi. Đủ rồi Diệp Mộc Phong, nhất định phải trước mặt cha ta, phải như thế mới hả dạ sao? Uyển Nhi, rõ ràng là hắn ta trước ta. Uyển Nhi, ta sai rồi. Ta không nên trước mặt thừa tướng làm càn. Ta sai rồi. Uyển Nhi đừng khóc. Uyển Nhi, giờ đây ngay cả chạm vào ngươi cũng không muốn để ta chạm vào sao? Ta không muốn chàng chạm vào ta. Ta càng không muốn gặp chàng. Vương gia, chàng hãy về đi. Uyển Nhi, lần này ta vì việc minh oan cho thừa tướng, ta đã đi rất nhiều phủ đệ quan lại. Ngày thường ta ngay cả liếc mắt nhìn cũng không thèm. Ngay cả Hoàng huynh ta cũng đi cầu xin, còn bị huynh ấy chế nhạo rất lâu. Vương gia, chàng nói nhiều như vậy, rốt cuộc là muốn đạt được điều gì từ ta? Đáng tiếc Uyển Nhi hiện tại đã không còn gì có thể cho chàng nữa rồi. Uyển Nhi, ta làm tất cả những điều này đều xuất phát từ tâm nguyện của ta. Ta không phải muốn khoe công với ngươi, ta cũng không phải muốn uy hiếp ngươi. Ta chỉ muốn nói với ngươi rằng ta đang thay đổi. Ta thật sự đang thay đổi vì ngươi. Uyển Nhi, Uyển Nhi, Uyển Nhi, ngươi hãy nhìn ta đi. Uyển Nhi, Uyển Nhi, ngươi hãy cho ta thêm một cơ hội được không? Uyển Nhi, Uyển Nhi, ngươi hãy nhìn ta đi. Uyển Nhi, Uyển Nhi, những việc tốt cho ngươi ta đều sẽ làm. Uyển Nhi, ngươi đừng phớt lờ ta mà. Uyển Nhi, ta, Uyển Nhi, ngươi hãy cho ta thêm một cơ hội nữa đi. Nàng không nhìn ta, ta thật sự, ta sẽ sụp đổ mất. Vương gia, những lời này chàng nói vào 3 năm trước thì tốt biết mấy. Đáng tiếc đã muộn rồi. Uyển Nhi, cả đời này trái tim này đã hóa đá, chàng không thể sưởi ấm được nữa đâu. Đừng giày vò nhau nữa, được không? Không Uyển Nhi, không thể nào. Ta làm không được. Ta không thể không nghĩ đến ngươi. Không muộn đâu, vẫn chưa muộn. Chỉ cần ngươi cho ta thêm một cơ hội, chúng ta có thể bắt đầu lại, được không Uyển Nhi? Nhưng ta đã không còn yêu chàng nữa. Không Uyển Nhi, không thể nào. Ta có thể sưởi ấm trái tim ngươi. Ta không tin ngươi không có cảm giác với ta. Uyển Nhi, ngươi hãy nhìn ta thêm một lần nữa, chỉ một lần thôi. Diệp Mộc Phong, ngươi không nghe Uyển Nhi đã tuyệt tình từ chối ngươi rồi sao?
Nàng ấy hiện tại không muốn nhìn thấy ngươi, xin ngươi hãy rời đi. Ngươi là cái thá gì mà dám nói chuyện với ta như vậy? Uyển Nhi, ngươi hãy cho ta thêm một cơ hội nữa. Ta thật sự biết sai rồi. Ngươi hãy nghĩ đến con, được không? Niệm An, cả đời này ta biết nó bình an hạnh phúc là đã đủ rồi. Diệp Mộc Phong, ngươi đừng hòng lấy con để uy hiếp ta. Niệm An cũng là con của ta mà. Làm sao ta có thể làm loại chuyện này được? Ngươi xem ta là loại người gì vậy? Còn có thể là ai? Lãnh tâm lãnh tình, kẻ bức hại phát thê. Ngươi chán sống. Vương gia, xin người hãy dừng tay. Ta sẽ không nhận từ ngươi bất cứ thứ gì. Cũng mong ngươi đừng đến tìm ta nữa. Uyển Nhi, chúng ta đi. Đại nhân, Hiên Vương lại sai người đưa đồ tới. Con đường nhỏ phía sau phủ chúng ta đều sắp chất không nổi nữa rồi, chỉ có thể mang vào trong. Lần này lại là gì? Một hòm trang sức vòng ngọc và một hòm y phục kiểu mới. Ngươi đi nói với vương gia, ta sẽ không nhận. Bảo hắn hết hy vọng đi. Tôi đã nói rất nhiều lần rồi, nhưng người của Hiên Vương phủ hoàn toàn không nghe. Nghe nói nếu bọn họ không đưa được đồ tới, mang trở về sẽ bị vương gia đánh roi ngay tại chỗ. Hiên Vương này thật sự là hung hăng tàn bạo. Ngươi đi nói với bọn họ, ta sắp thành thân với Lăng Vân ca ca rồi. Nếu hắn còn tiếp tục đưa tới, ta sẽ xem như lễ mừng mà nhận lấy, mặc đồ hắn tặng, thành thân với Lăng Vân ca ca. Uyển Nhi, muội thật sự muốn thành thân với cốc Lăng Vân sao? Sao huynh vào được đây? Ra ngoài, nếu không ta sẽ gọi người đấy. Uyển Nhi, muội không cho ta vào. Nhưng ta chỉ cần nghĩ đến việc muội sẽ thành thân với cốc Lăng Vân, muội sẽ trở thành người của hắn, muội sau này sẽ quên ta, ta thật sự không chịu nổi. Uyển Nhi, ta có thể từ bỏ tất cả mọi thứ, ta không cần tất cả mọi thứ, nhưng chỉ cần nghĩ đến việc muội sẽ thành thân với cốc Lăng Vân, ta liền muốn phát điên. Tại sao muội lại chọn cốc Lăng Vân mà không chọn ta? Hắn có điểm nào tốt hơn ta? Bởi vì hắn không phải huynh. Chỉ cần không phải huynh thì tốt hơn huynh gấp trăm lần. Uyển Nhi, muội đừng yêu người khác được không? Những thứ ta tặng muội, muội có thể không cần, muội vứt hay đập cũng được. Nhưng chỉ cần nghĩ đến việc muội sẽ ở bên người khác, hạnh phúc bên người khác, ta không nhịn được. Uyển Nhi, ta thật sự không nhịn được, ta sẽ phát điên mất. Huynh buông ta ra. Uyển Nhi, muội yên tâm, ta là vương gia. Uyển Nhi, muội nhìn ta sẽ không làm hại muội, huynh sẽ làm hại ta. Huynh sẽ mắng ta, huynh sẽ đánh ta, huynh sẽ làm nhục ta. Diệp Mộc Phong, huynh là tên khốn. Uyển Nhi, ta thật sự sẽ không, muội hãy tin ta. Uyển Nhi. Diệp Mộc Phong, ngươi làm gì ở đây? Ngươi đã làm gì Uyển Nhi? Ta chỉ khẽ chạm vào cô ấy thôi. Tình trạng kích động của Uyển Nhi hiện giờ rất nghiêm trọng, cực kỳ kháng cự tiếp xúc cơ thể, mang tính cưỡng ép, nhất là với ngươi. Uyển Nhi, không sao rồi, sẽ không còn ai làm hại ngươi nữa. Vương gia, tình trạng hiện tại của Uyển Nhi ngươi cũng đã thấy rồi. Ngươi không nên xuất hiện ở đây, không nên xuất hiện trước mặt Uyển Nhi. Xin hãy quay về. Uyển Nhi, ta sẽ không từ bỏ đâu. Ta tuyệt đối không cho phép ngươi thành thân với hắn. Uyển Nhi, không sao rồi, không sao cả. Theo tố cáo, học sĩ Cốc Lăng Vân có liên quan đến đại án gian lận khoa cử, tạm thời bị giam giữ, chờ điều tra. Đi theo chúng ta một chuyến. Lăng Vân ca ca, hai vị đại nhân minh giám. Lăng Vân ca ca chàng ấy không thể nào tham gia gian lận khoa cử được. Chàng ấy 3 tuổi làm thơ, 4 tuổi viết văn, chưa đến tuổi thành niên đã là tài tử nổi tiếng khắp xa gần. Trạng nguyên trẻ tuổi nhất, chàng ấy cần gì phải gian lận chứ? Uyển Nhi, đừng nói nữa. Chuyện này chắc chắn là do Diệp Mộc Phong gây ra. Hắn ta vì muốn ngăn cản ta và ngươi ở bên nhau nên mới sai người bắt giam ta. Nàng yên tâm, ta ở triều đình cũng không phải là không có người, ta sẽ nhanh chóng ra ngoài thôi. Đem đi, Uyển Nhi. Lăng Vân ca ca, hãy tự chăm sóc bản thân, tránh xa Diệp Mộc Phong ra. Lăng Vân ca ca.
Các người muốn đưa Lăng Vân ca ca đi đâu? Các người thả chàng ấy ra, chàng ấy bị oan. Uyển Nhi, Cốc Lăng Vân chỉ tạm thời bị đưa đi giam giữ thôi, hắn sẽ không bị đánh đâu, nàng yên tâm đi. Diệp Mộc Phong, quả nhiên là ngươi. Ngươi hại cha ta, cướp con ta, giờ đến cả Lăng Vân ca ca cũng không buông tha. Ngươi rốt cuộc muốn hại ta đến mức nào mới chịu buông tha? Uyển Nhi, ta không muốn làm ngươi đau lòng. Ta chỉ là thật sự không chịu nổi việc ngươi thành thân với hắn. Cứ nghĩ đến việc hai người thành thân là ta phát điên. Ta không chịu nổi. Vậy nếu ta không thành thân với hắn thì ngươi sẽ thả chàng ấy ra chứ? Uyển Nhi, lời này là thật sao? Nàng thật sự không thành thân với hắn nữa sao? Vậy ngươi còn đến vương phủ nữa không? Dù chỉ là đến thăm Niệm An. Thăm Niệm An cũng được mà. Ta hiểu rồi. 3 ngày nữa ta muốn ở đây gặp được Lăng Vân ca ca, rồi mọi thứ người muốn đều sẽ có được. Được. Uyển Nhi, ngươi yên tâm. Chuyện này ta nhất định sẽ làm được. Đợi ta, đợi tin tốt của ta. 3 ngày sau. Uyển Nhi, ta đến đón ngươi rồi. Uyển Nhi, ngươi ở đâu? Uyển Nhi, cô ấy đã đi rồi. Lăng Vân ca ca, muội đi đây. Chỉ cần muội không còn ở đây, vương gia sẽ không còn lý do để làm khó huynh nữa. Huynh là người tâm hoài thiên hạ, muội không thể liên lụy huynh. Huynh cũng đừng tìm muội. Niệm An, mẫu thân xin lỗi con. Mỗi ngày mẫu thân còn sống đều sẽ tụng kinh cầu phúc cho con. Đây là điều duy nhất mẫu thân có thể làm cho con. Tất cả là tại ngươi. Uyển Nhi bị ngươi bước đi rồi. Ta khó khăn lắm mới cứu được cô ấy. Ngươi còn muốn bức cô ấy rời khỏi nơi nương tựa duy nhất trước mắt sao? Diệp Mộc Phong, đồ súc sinh. Uyển Nhi, ngay cả trong thư tuyệt mệnh cũng không muốn nhắc đến ta. Bà mẫu làm phúc. Ta đi ngang qua trấn Tiên An, vào xin bát nước uống. Vào đi. Nhà ta rượu ngon thì không có, nước lã thì đầy đủ. Bá mẫu, cái bếp này đường ống sâu nhưng lại lệch, nhóm lửa khó mà cháy, ngược lại sinh nhiều khói đen. Khi nhóm lửa phải dùng cành thông khô, kỵ dùng củi ẩm ướt. Nhiều năm trước, có một vị lang trung tuấn tú dẫn theo con gái nhỏ đến tá túc nhà ta, cũng từng nói y hệt như vậy. Ta chính là con gái nhỏ đi theo vị lang trung đó. Bá mẫu, năm đó đa tạ người đã kêu mang ta và cha ta. Không dám. Ngươi và vị lang trung đó quả thực có tướng mạo giống nhau. Con nhớ quay lại thăm bà già này. Thật là có lòng. Mấy năm nay ngươi và cha ngươi sống có tốt không? Cô gái đáng thương. Nghĩ cũng phải. Nếu không phải cảnh ngộ thê thảm, ngươi một thân nữ nhi lặn lội đường xa, dãi nắng dầm mưa, lại còn từ kinh thành đến tận trấn Tiên An biên giới này. Chồng và con trai ta cũng mất trong chiến loạn liên miên. Con gái, nếu ngươi không có chỗ nào để đi thì ở lại bầu bạn với bà già ta, cùng nhau sống lai lắt qua kiếp loạn thế này. Đi thôi Uyển Nhi. Khoan đã. Ngươi đi theo ta ra ngoài bán trứng. Mọi việc đều phải cẩn thận. Ở đây không giống kinh thành, trên đường cướp bóc hoành hành, không kiêng nể gì cả. Ngươi da dẻ trắng trẻo, nhất định phải luôn khiêm tốn, cẩn thận mọi nơi. Ta biết rồi bá mẫu.
Bá mẫu, sao nơi này lại hoang vắng thế này? Gần đây bọn cướp rất nhiều. Dân làng sợ hãi, không dám ra ngoài bày hàng. Chúng ta phải cẩn thận mọi lúc mọi nơi. Nhưng cũng lạ, hình như là từ khi cô đến, ở nhà ta, bọn cướp gần đây cũng ít đi nhiều. Nửa đêm tiếng khóc lóc của phụ nữ trẻ em cũng giảm bớt. Tiểu nương tử, cô định đi đâu vậy? Quân gia, chúng ta là người trong làng. Con gái ta thật thà chất phác, xin ngài tha cho chúng ta. Cút xéo đi, mụ già đáng ghét. Bá mẫu, tiểu nương tử, phu quân cô ở đâu vậy? Nhìn dáng vẻ yểu điệu thướt tha của cô, ngày thường chắc hẳn cô đơn, trống vắng lắm phải không? Cút xéo đi, quân gia. Tiểu nương tử tính tình cũng cay nghiệt thật. Ta thích kiểu này. Cút. Thằng nhãi con nào đây, dám phá hỏng chuyện tốt của lão tử? Ngươi chờ đó, ta sẽ lập tức mang Triệu Quân san bằng nhà ngươi. Tướng quân nhà ngươi năm xưa cũng chỉ có thể chạy việc đưa thư cho ta. Ngươi có bản lĩnh thì gọi hắn đến đây. Còn bây giờ, cút càng xa càng tốt. Được, coi như ngươi có gan. Bá mẫu, cảm ơn đại nhân đã cứu Uyển Nhi nhà ta. Uyển Nhi, không sao rồi. Uyển Nhi, đừng sợ, ta sẽ không làm gì cô đâu. Vương gia, mấy ngày nay ngài vẫn luôn ở Tiên An Trấn. Chẳng lẽ bọn thảo khấu gần nhà bá mẫu cũng đều là do ngài sắp đặt? Uyển Nhi, vừa rồi tình thế nguy cấp, ta mới bất đắc dĩ phải xuất hiện. Cô yên tâm, ta sẽ không ảnh hưởng gì đến cuộc sống của cô, dù chỉ một chút. Khó trách ta từ Kinh Thành đến Tiên An Trấn một đường thông suốt không trở ngại. Thì ra là ngài đã dọn đường cho ta. Uyển Nhi, ta chỉ là... Vương gia, ngài dựa vào đâu mà tự ý đối tốt với ta, lại còn ép ta phải chấp nhận? Ngài còn muốn từ ta đạt được điều gì nữa? Uyển Nhi, ta không cần cô báo đáp ta điều gì cả. Ta chỉ muốn nói, cô đánh ta mắng ta đều được, chỉ mong cô có thể chấp nhận một chút lòng tốt của ta, dù chỉ một chút thôi. Ta nhận ra ngài, trước đây ngài cũng từng trốn đến chỗ ta, còn là Uyển Nhi đã cứu ngài. Phải, năm đó ta dẫn binh đánh trận, một mình đi đầu. Nếu không có Uyển Nhi cứu ta, ta có thể thật sự đã mất dưới lưỡi đao của bác cô quân rồi. Đáng tiếc, chính ta lòng lang dạ sói, nhận lầm ân nhân. Uyển Nhi, là ta hồ đồ nửa đời. Bá mẫu, chúng ta đi thôi. Uyển Nhi. Mấy hôm nay hắn ngày nào cũng vậy. Sáng sớm đã đốn củi xong, nước sạch đầy chum. Nếu không phải ta sớm dậy bắt sâu mà phát hiện, còn tưởng là thổ địa công hiển linh, mất bò mới lo làm chuồng. Đã quá muộn rồi. Ta là người mất đi sống lại, nhiều chấp niệm trước kia đã buông bỏ từ lâu. Không ngờ người cố chấp cưỡng cầu bây giờ lại chính là hắn. Uyển Nhi, ta xem con như con gái. Quá khứ của con ta không hỏi, nhưng cũng biết những gian khổ trong đó. Hiện tại, dù người này đối xử tốt với con, ta cũng tuyệt đối sẽ không vì thế mà khuyên con quay lại với hắn. Dù tốt hay xấu, ta đã không muốn có bất kỳ dính líu gì với hắn. Nếu con kiên trì bước tiếp, thì đừng quay đầu lại. Uyển Nhi, buông ta ra. Uyển Nhi, sao nàng lại hung dữ với ta như vậy? Uyển Nhi, mỗi lần nàng gặp người khác đều nhẹ nhàng vui vẻ, tại sao cứ nhìn thấy ta là nàng lại hung dữ? Nàng đối với kẻ ăn mày ven đường cũng có thể mỉm cười dịu dàng, tại sao cứ nhìn thấy ta là nàng lại tức giận?
Ta biết trước đây là ta sai. Nàng có thể cho ta một cơ hội nữa không? Ta đã buông bỏ hết mọi thứ để đến tìm nàng rồi. Uyển Nhi, sau này ta sẽ không bao giờ khiến nàng tức giận, sẽ không làm nàng buồn. Sau này ta sẽ mãi mãi đối xử tốt với nàng. Uyển Nhi, chỉ cần nàng bằng lòng, ta có thể làm bất cứ điều gì, được không? Vương gia, những điều ngươi nói ta đều không cần. Ta không cần ngươi giúp, cũng không cần ngươi giúp đốn củi gánh nước. Ta chỉ mong ngươi mau chóng trở về kinh thành của ngươi, đừng bao giờ đến tìm ta nữa. Uyển Nhi, vậy nàng cùng ta trở về được không? Nàng đi cùng ta, ta sẽ về kinh thành. Ta sẽ không bao giờ quay lại cái nơi quỷ quái đó nữa. Nơi đó chỉ để lại cho ta sự hối hận. Ta khó khăn lắm mới từ đó giành lại được mạng sống. Ta chỉ muốn ở lại đây, sống hết quãng đời còn lại. Vậy Uyển Nhi, ta sẽ ở cùng nàng. Ta cùng nàng ở tại thị trấn Biên Cương này, được không Uyển Nhi? Ta sẽ đưa Niệm An đến đây, cả nhà chúng ta cùng nhau. Mặt trời mọc thì làm việc, mặt trời lặn thì nghỉ ngơi, sống ở đây quãng đời còn lại, được không? Uyển Nhi, Vương gia, tất cả những điều này đều là do chấp niệm của ngươi quá sâu đậm. Ngươi mau trở về đi, đừng đến làm phiền ta nữa. Uyển Nhi, tại sao ngươi chẳng nghe gì cả vậy? Ngươi nhất định phải khiến ta mất ở đây. Ngươi mới vừa lòng sao? Ta muốn mạng của ngươi thì có ích gì chứ? Còn Tần Uyển Nhi thật sự đã mất trước mặt ngươi một lần rồi. Diệp Mộc Phong, ta sẽ không bao giờ tin tưởng ngươi nữa. Xin ngươi đừng đến nữa. Uyển Nhi, dạo này trời lạnh quá. Vùng biên hải này gió lớn đến bất chợt, vùng đất khổ hàn. Hắn thật có lòng. Uyển Nhi, nàng đã về rồi. Củi cho Uyển Nhi ta đã chẻ xong rồi, cửa sổ đã sửa xong, nước cũng đã gánh đầy. Vương gia, ta không cần ngươi làm những việc này. Uyển Nhi, ta làm những việc này đều là tự nguyện. Ta chỉ muốn cuộc sống của nàng tốt hơn một chút. Uyển Nhi, ta làm những việc này thật sự không cầu báo đáp. Nàng cứ xem ta như là một công cụ tiện tay, gọi là đến, xua là đi, được không? Thời tiết lạnh như vậy, vào nhà nói chuyện đã. Vì hai người đã trở về rồi, vậy ta đi trước đây. Thời tiết lạnh thế này, e là hắn vài ngày nữa sẽ bị bệnh mất. Ta đâu có bảo hắn làm những việc này cho ta. Sao hắn cứ luôn ép buộc ta? Con gái, con quá lương thiện rồi. Giống như hắn ta nói, con hãy ích kỷ một chút, cứ xem như người xa lạ giúp con một phen, đừng nghĩ nhiều nữa. Dạo này ta nghe đám lính dưới trướng nói, ở chợ Tiên An Trấn xuất hiện một nhân vật rất giỏi võ nghệ. Ta cứ nghĩ hắn nói khoác, không ngờ lại thật sự là ngươi. Lưu Mục, xem ra ngươi làm tướng quân lâu quá rồi, năng lực trinh sát cũng giảm sút rồi. Mất bao lâu mới tìm được ta? Ngươi còn dám nói ta sao? Ngươi nhìn lại bộ dạng bây giờ của mình đi, sống dở mất giờ. Ta nói ngươi ở kinh thành nhàn hạ làm vương gia thì không làm, chạy đến cái thị trấn hẻo lánh này làm gì? Cái gì cũng tò mò, chỉ chuốc lấy họa thôi. Thần thần bí bí. Nếu ngươi không muốn cùng ta trở về quân doanh, vậy ta để thuốc cảm mạo này lại cho ngươi. Nhưng mà ngươi nhớ phải giữ gìn sức khỏe. Biên ải này khí hậu khắc nghiệt, thuốc men lại khan hiếm. Bệnh nhỏ đau nhẹ thì phải chữa ngay, kẻo thành bệnh nặng thì không tốt. Đa tạ. Phải rồi, gần đây quanh trấn Tiên An này xuất hiện một đám hành thương ăn mặc quái dị đóng trại. Đường lối tạm thời chưa rõ, nhưng chắc chắn không phải hạng người lương thiện, có thể mang theo không ít binh khí. Nếu người gặp phải, nhất định phải báo cho ta biết. Bỏ chạy là thượng sách, nhất quyết không được liều lĩnh đối đầu. Phải rồi tiểu tướng quân, có thể khiến người một đường đuổi theo tới đây. Chuyện ở trấn Tiên An này chắc hẳn là vô cùng quan trọng. Vậy ta chúc người toại nguyện. Ta xin cáo từ. Có vẻ như hôm nay giúp cô được một chút. Ta đã hao hết toàn bộ tâm lực rồi. Ta còn có thể mong cầu gì hơn nữa? Bá mẫu, bên ngoài làm sao vậy? Nhất định đừng ra ngoài. Bên ngoài có một đám cướp, bọn chúng có đao. Ngày trước chúng chỉ cướp gà vịt,
lần này chúng lại làm người ta bị thương. Bọn chúng hung tàn vô cùng, gặp ai cũng lấy mạng. Chúng ta nhất định không được để chúng nhìn thấy. Phải làm sao bây giờ? Xem ra chúng không phải thổ phỉ bình thường. Nếu biên giới nổi loạn, Bắc Cô có thể phái quân đội phát động chiến tranh. Chúng ta mau chóng trốn đi thôi. Uyển Nhi, tạ ơn trời đất cô ở đây. Mau đi theo ta. Vương gia, bá mẫu thân thể yếu đuối, người đưa bá mẫu đi trước. Uyển Nhi, nơi này nguy hiểm, ta đưa nàng rời đi trước. Hiện tại chỉ có một chiếc xe ngựa, ta không thể mang theo nhiều người như vậy. Vương gia, bá mẫu đối đãi với ta như mẹ ruột. Sao ta có thể bỏ bà mà chạy trốn? Ngươi đưa bá mẫu đi trước đi. Không được Uyển Nhi, chỉ có chuyện này, ta không thể đồng ý với nàng. Ta sẽ không bao giờ cho phép nàng gặp nguy hiểm nữa. Con đi theo hắn trước đi. Ta sống một mình, không vướng bận gì, mất cũng không tiếc. Bá mẫu, ta nhất định sẽ không để người gặp chuyện. Cứ như vậy không được. Nghe động tĩnh bên ngoài, bọn chúng ước chừng có mấy chục người. Vương gia, người mau đưa bá mẫu đi trước đi. Không được Uyển Nhi, nếu nàng không đi, ta cũng sẽ không đi. Hôm nay dù là tử trận vì nàng, ta cũng không tiếc. Uyển Nhi, ta sẽ không để mất nàng lần thứ hai. Tiểu tướng quân, thì ra mọi người ở đây. Ngươi đến thật đúng lúc. Ngươi hãy đưa bá mẫu và Uyển Nhi rời khỏi đây. Khoan đã, chúng ta hãy xử lý đám tàn binh bên ngoài trước đã. Được, đã lâu lắm rồi ta mới được thống khoái đánh chém như vậy. Đi thôi. Các ngươi cuối cùng cũng đã trở về. Phong thái của tướng quân vẫn như xưa. Nếu hôm nay ta không nhiễm phong hàn thì ta vẫn có thể tiếp tục chiến đấu. Phải, nhân lúc bọn chúng còn chưa kịp phản ứng, chúng ta đi trước. Được. Diệp Mộc Phong, hóa ra là ngươi. Thật là oan gia ngõ hẹp. Ta nói cái hôm ngươi trốn khỏi phủ ta, sau đó ngươi đã đi đâu? Thì ra là chạy về Bắc Cô. Năm xưa ngươi cản trở ta đánh cắp bản đồ bố phòng biên giới, nay lại đến đây cản trở ta quấy rối biên cương, khiêu khích chiến tranh. Diệp Mộc Phong, ngươi thật đúng là âm hồn bất tán. Ta đã nói rồi, đám thảo khấu bên ngoài kia, tại sao từng tên một đều xuất đao có chương pháp, thì ra đều là quân Bắc Cô giả dạng. Quân Bắc Cô các ngươi thật là một lũ hèn hạ. Hai quân giao chiến, kẻ thắng làm vua, nào có chuyện hèn hạ hay không? Diệp Mộc Phong, năm xưa ở biên giới Bắc Cô, ngươi đã chém lấy mạng gần nghìn tướng lĩnh Bắc Cô, được mệnh danh là sát thần. Hôm nay ngươi rơi vào tay ta, ta sẽ khiến ngươi trả nợ máu, báo thù cho bọn họ. Muốn đánh thì đánh, nhưng hãy thả họ đi trước. Được thôi, đợi ta lấy được thủ cấp của Hiên Vương rồi, giữ họ lại cũng vô dụng. Không, bây giờ hắn nội lực đã cạn kiệt, đánh với hắn ngươi sẽ mất mạng. Uyển Nhi yên tâm, ta nhất định sẽ thắng. Ta không tin, cho dù ngươi có thắng thì hắn cũng sẽ không tha cho ngươi. Hắn muốn thủ cấp của Hiên Vương, hắn sẽ giày vò ngươi rồi mới lấy mạng ngươi. Uyển Nhi, xin lỗi nàng, đây là lần cuối cùng ta lừa nàng, sau này ta không còn nữa. Nàng đừng đau buồn, bởi vì ta vốn không đáng để nàng đau buồn. Diệp Mộc Phong, ngươi nói gì vậy? Ngươi sẽ không mất mạng. Uyển Nhi, sau này ta không còn nữa, nàng hãy đi tìm Cốc Lăng Vân, hắn sẽ chăm sóc tốt cho nàng. Hắn tốt hơn ta gấp nghìn lần, gấp vạn lần. Chỉ cần nàng bình an thì ta yên tâm rồi. Tướng quân, có. Đưa nàng đi, Tôn Lạnh, đi thôi. Không, tình thâm ý trọng thật đấy. Diệp Mộc Phong, hôm nay ngươi sẽ mất ở đây. Vương phi nương nương tất sẽ tưởng nhớ ngươi cả đời. Hôm nay ta sẽ thành toàn cho kẻ si tình như ngươi. Đưa cô ấy đi. Dạ. Tiểu tướng quân, ngươi nhất định phải đợi ta. Dẫn viện binh quay lại, ta nhất định sẽ quay lại. Muốn đánh thì đánh. Vương gia, vương gia, ngươi cuối cùng cũng tỉnh rồi. Ngươi nằm đây hơn nửa tháng rồi. Đại phu nói nếu ngươi còn không tỉnh, lại phải đổi một phương thuốc mới. Ta đây là đang ở phủ mình sao? Phải, lúc trước ngươi không nói một lời đã bỏ đi,
Sao nghe nói ngươi đến Tiên An trấn ở biên giới, ở nơi đó một thời gian, rồi người bê bết máu được đưa về. Hoàng thượng suýt chút nữa bị ngươi dọa mất. Uyển Nhi đâu? Uyển Nhi nàng ấy ở đâu? Vương phi nương nương hiện không ở phủ, đang ở Trạng Nguyên phủ. Trạng Nguyên phủ. Vương gia, vương gia. Khoan đã. Hiên vương gia. Uyển Nhi, ta mất đi sống lại vốn là chuyện tốt, nhưng nàng lại để ta nhìn nàng gả cho hắn. Nàng còn không bằng trực tiếp lấy mạng ta đi. Diệp Mộc Phong, ngươi đến làm gì? Uyển Nhi, coi như ta cầu xin nàng, cho ta một cơ hội được không? Uyển Nhi, lúc đó ta tưởng ta sắp mất rồi, nên mới phó thác nàng cho Cốc Lăng Vân. Nhưng sau đó ta thấy nàng quan tâm ta như vậy, ta mới biết trong lòng nàng có ta. Uyển Nhi, nếu trong lòng nàng có ta, nàng có thể cho ta một cơ hội không? Uyển Nhi, nay nàng thành thân với hắn, e là sau này sẽ không gặp lại ta nữa. Mà nơi này cách Hiên Vương phủ chỉ một bức tường, nàng để ta mỗi ngày nhìn người khác cùng nàng bên nhau trọn đời, ta không làm được, ta sẽ phát điên mất. Uyển Nhi, ta không muốn nàng hận ta, nhưng ta thật sự không nhịn được. Uyển Nhi, coi như ta cầu xin nàng, đừng gả cho hắn được không? Kiếp này, nếu nàng không gả, ta không cưới. Chỉ cần được ở bên nàng, nàng muốn gì ta cũng sẽ đi lấy. Nàng muốn ta làm gì, ta đều sẽ làm, được không Uyển Nhi? Cầu xin nàng. Vị công tử này ta không phải Uyển Nhi, cũng chưa từng quen biết ngươi, càng không có ân oán gì. Ngươi náo loạn hôn lễ như vậy là cố ý làm nhục ta sao? Uyển Nhi đâu? Ngươi là ai? Vương gia, người bệnh nặng mới khỏi, nhiều chuyện vẫn chưa hay biết. Ta quả thực sắp thành thân, nhưng mà không phải với Uyển Nhi muội muội. Tình hình liên quan ta cũng phải nói rõ với ngươi, để tránh vị hôn thê tương lai của ta đau lòng. Còn về Uyển Nhi, Uyển Nhi, muội không sao chứ? Thật tốt quá. Vương gia, người bị trọng thương là huynh, ta không sao. Vương gia, nửa tháng trước, người ở Tiên An trấn lấy mạng được Bắc Cô sứ giả, bản thân cũng bị trọng thương, được Lưu tướng quân đưa về kinh thành. Uyển Nhi, y phục chẳng cởi chăm sóc ngươi, khi đó ta mới biết hai người ở Tiên An trấn nhất định đã trải qua nhiều chuyện. Giờ thì hai người hiện tại đều đã bình an, ta cũng coi như yên lòng. Ta từng cùng Uyển Nhi muội muội trò chuyện thâu đêm, bây giờ hai chúng ta chỉ còn tình huynh muội. Nhưng mà còn Uyển Nhi muội muội có chấp nhận ngươi hay không, hoàn toàn tùy thuộc vào tâm ý của muội ấy. Nhưng mà nếu ngươi chọc giận muội ấy, ta cũng không ngại. Muội ấy đến phủ ta ở thường xuyên. Diệp Mộc Phong ta xin thề, cả đời này chỉ đối tốt với một mình Uyển Nhi. Nếu trái lời thề, hồn phi phách tán, vĩnh viễn không được siêu sinh. Uyển Nhi, đợi ta với. Đại phu, vương gia hiện giờ thế nào rồi? Vương gia thân thể vốn cường tráng, thêm vào đó võ công cao cường, sau khi dầm mưa sốt cao, chiến đấu với nhiều binh sĩ tinh nhuệ của Bắc Cô quân, thế mà không hề bị thương đến chỗ hiểm. Nhưng dù sao tinh lực hao tổn, hụt hơi quá lớn, vì vậy nên nhiều ngày nay mới không thể tỉnh lại. Nhìn tình hình hồi phục hiện tại, hẳn là không có vấn đề gì lớn. Uyển Nhi, vừa rồi muội ra ngoài là để sắc thuốc cho ta sao? Sau này những việc như vậy muội cứ giao cho hạ nhân. Không, giao cho ta là được. Không được, vương gia, người thế này là đã bị trọng thương rồi, ít nhất cũng phải nằm trên giường nửa tháng. Những việc sắc thuốc, nấu thuốc, vương phi nương nương vẫn nên giao những việc này cho hạ nhân làm đi. Có gì không được chứ? Hôm nay ta vừa tỉnh dậy là chạy khắp nơi rồi. Người dám? Uyển Nhi, muội cuối cùng cũng cười với ta rồi. Chế nhạo cũng tính là cười sao? Bình thường sao chẳng thấy ngươi nói nhiều như vậy? Vương gia, không được vô lễ với đại phu. Đại phu, xin lỗi. Uyển Nhi, giao cho ta là được rồi. Sau này những việc như thế này cứ giao cho ta làm đi. Vương gia, vương phi nương nương có tay, đúng ra là người mà còn cựa quậy nữa, gần mạch tay phải của người đó
sẽ đứt lìa luôn đấy. Vương phi nương nương, tiểu vương gia lại khóc nữa rồi. Bọn hạ nhân dỗ thế nào cũng không được, nói là vẫn nên mời người qua xem sao. Ta biết rồi. Có lẽ ta ở đây nửa ngày rồi, tiểu vương gia chắc bất an. Ta sẽ đi với người ngay. Lạ thật đấy. Khoảng thời gian trước, chứng bệnh này của tiểu vương gia cũng đã đỡ nhiều rồi. Hôm nay lại không thấy người, liền khóc lóc om sòm. Ta cũng lâu rồi không gặp Niệm An. Ta đi cùng ngươi nhé. Uyển Nhi, đã bảo người đừng cử động mà. Tiểu vương gia cuối cùng cũng nín khóc rồi. Vương phi nương nương, quả là người có cách. Vậy tiểu nhân xin cáo lui. Niệm An, ngươi nói xem, ta và vương gia bây giờ là quan hệ gì? Ta thật sự rất muốn rời xa hắn, nhưng ta cũng không muốn thấy có người vì ta mà mất. Uyển Nhi, thì ra ngươi nghĩ như vậy. Uyển Nhi, ngươi có thể ở bên ta đã rất vui rồi. Còn việc ngươi có yêu ta hay không, ngươi có thể suy nghĩ sau. Đúng rồi, chúng ta có thể viết lại hôn thư. Sau này nếu có bất kỳ chuyện gì, toàn bộ tài sản của Hiên Vương phủ đều thuộc về Uyển Nhi. Vương gia, ngươi đang ép ta sao? Không có, Uyển Nhi. Ta không ép ngươi. Ta chỉ luôn cảm thấy nếu ta không đưa hết tất cả của mình cho ngươi, trong lòng luôn trống vắng. Uyển Nhi, nếu ngươi không muốn, ta có thể đưa cho Niệm An trước. Sau này ngươi muốn thì có thể đến lấy bất cứ lúc nào. Trước đây là ta sai. Phải rồi, sắp đến lễ thôi nôi của Niệm An rồi. Đến lúc đó ta sẽ thông báo thiên hạ, Diệp Mộc Phong ta chỉ có nữ nhân duy nhất là Tần Uyển Nhi. Thiên hạ đều nói Tần Uyển Nhi đã mất. Ta cũng không muốn lộ diện nữa. Người không cần phải làm vậy. Uyển Nhi, đến lúc đó ta sẽ nói rõ nguyên nhân ngươi sống lại đều là lỗi của ta. Sau này dù ngươi muốn xuất hiện hay muốn ẩn cư nơi sơn dã, ta đều chiều theo ngươi, tuyệt đối sẽ không cản trở ngươi bất cứ điều gì. Mà Niệm An cũng muốn mẫu thân ở bên cạnh sao? Không phải sao? Ngươi là ai? Làm gì đó? Ta có làm gì đâu. Ta là ca nữ được vương phủ mời đến, đang chuẩn bị cho buổi tiệc thôi nôi của tiểu vương gia mà thôi. Nhìn y phục lộng lẫy, trang sức đầy đủ của cô, chắc hẳn cô cũng là vì vương gia mà đến phải không? Sao cô lại nói vậy? Vương gia vừa mới làm lễ tang lớn cho vương phi, sau đó lại vui vẻ tổ chức tiệc thôi nôi cho tiểu vương gia. Chị em chúng ta đều nghĩ vương gia muốn tìm một người mẹ mới cho tiểu vương gia, nên ai cũng cố gắng chen chân vào đây, đều muốn thu hút sự chú ý của vương gia. Trước đây vương gia rất sủng ái Thiên Thiên, vốn dĩ cũng là chị em ở Thiên Hồng lâu với chúng ta, chỉ là nàng ta có chút thủ đoạn nên mới leo lên được vị trí cao. Chắc hẳn Hiên vương gia cũng chẳng phải nhân vật gì khó nắm bắt. Cũng đúng, trò vặt vãnh này ai cũng nhìn thấu được, vậy mà hắn vẫn mắc bẫy. Chỉ có thể nói hắn đối với Tần Uyển Nhi chẳng hề để tâm. Nhiều năm trước Thiên Thiên đã nói với ta rằng Tần Uyển Nhi cứng nhắc vô vị, vẻ ngoài ôn nhu hiền thục, đàn ông nhìn một cái là thấy hết. Làm sao có thể giữ được vương gia chứ? Thứ không giữ được, nếu cứ cố chấp níu kéo thì cũng chỉ nhận lại kết cục đầu rơi máu chảy. Nghe nói Tần Uyển Nhi còn vì vương gia nạp thiếp mà làm ầm ĩ lên. Thời buổi này có mấy người đàn ông quyền cao chức trọng mà không tam thê tứ thiếp chứ? Đó là vương gia đấy. Chỉ trách nàng ta quá tin vào lời thề một đời một kiếp, một đôi nhân duyên, nên mới ngốc nghếch như vậy. Trên đời này sao lại có người phụ nữ ngốc nghếch đến thế? Nhưng giờ nàng ta đã không còn nữa, người mất là quan trọng nhất. Mong nàng ta phù hộ cho ta,
thành công quyến rũ vương gia, sớm ngày được bước chân vào cửa làm vương phi. Vương gia này vừa thay lòng đổi dạ lại còn lạnh lùng bạc tình. Các cô đã biết những điều này, tại sao còn lao đầu vào hắn như vậy? Ai cũng muốn làm vương phi cả. Sao cô có thể ngốc nghếch như Tần Uyển Nhi chứ? Chân tình là thứ rẻ mạt nhất. Nếu có thể làm vương phi, ai mà còn mong muốn được vương gia yêu thương thật lòng chứ? Uyển Nhi, muội ở đây? Sao muội lại ở đây? Ta tìm muội nãy giờ. Uyển Nhi, ngươi chính là Tần Vương Phi, Tần Uyển Nhi. Ngươi là người hay là ma? Uyển Nhi dĩ nhiên là người sống sờ sờ rồi. Còn ngươi, làm sao ngươi vào được vương phủ? Vương gia tha mạng. Không sao, nàng ấy chỉ nói sự thật thôi. Người khác tham tiền tài, danh vọng, nhưng năm đó ta lại si mê, muốn có được chân tình của vương gia. Bây giờ nghĩ lại quả thật ngu muội. Danh lợi ta đều có thể cho nàng. Nàng muốn chân tâm ta cũng có thể cho nàng, nhưng ta chỉ sợ nàng không cần. Uyển Nhi, khi đó là ta ngu xuẩn. Nếu hôm nay nàng không vui, có thể đuổi ta ra khỏi Hiên Vương phủ, nay đây mai đó. Đừng nhắc lại chuyện trước kia nữa, được không? Ngươi đến đây rốt cuộc có mục đích gì? Vương gia, nô gia là ca nữ Thiên Hồng Lâu, từ nhỏ bơ vơ ngưỡng mộ vương gia đã lâu. Thiên Hồng Lâu, ngươi không nói ta ngược lại quên mất. Lý Thiên Thiên xuất thân Thiên Hồng Lâu, thông đồng mưu phản, hãm hại Hiên Vương phi, trốn thoát bất thành đã mất. Nay phong tỏa Thiên Hồng Lâu điều tra. Tất cả mọi người áp giải vào đại lý tự. Người đâu? Áp giải cô ta xuống. Vương gia, ta sai rồi. Ta không nên vô lễ với Vương phi nương nương. Ta còn muốn sống, xin người tha cho ta. Ngươi đã đến đây thì phải nghĩ đến việc ngươi không ra được. Lý Thiên Thiên mưu mô xảo quyệt, cuối cùng cũng khó thoát khỏi. Ngươi nghĩ ngươi có thể trốn thoát sao? Mang đi, vương gia. Vương gia. Uyển Nhi, tiệc thôi nồi sắp bắt đầu rồi. Ta đưa nàng đi xem Niệm An, được không? Mời các vị an tọa. Hôm nay mời các vị đến đây là để tổ chức tiệc thôi nôi cho tiểu nhi Niệm An của ta. Cũng muốn mời các vị làm chứng. Phu thê Uyển Nhi của ta cách đây vài tháng vì cứu ta mà gặp nguy hiểm, lại vì lỗi lầm của ta khiến nàng ấy lưu lạc biên cương. Là bản vương ngàn cay vạn đắng mới tìm lại được người thương yêu nhất. Vậy nên từ hôm nay trở đi, Hiên Vương phủ sẽ chỉ có Tần Uyển Nhi là nữ chủ nhân duy nhất. Bản vương xin thề kính nàng ấy, yêu nàng ấy, chỉ mình nàng ấy mà thôi. Nếu trái lời thề, tự phế vương vị, nay đây mai đó, bất luận sinh tử. Vương gia, ta đã từng khẩn cầu một chút quan tâm và tin tưởng của ngươi, nhưng giờ đây ngồi trên điện, nghe những lời thề non hẹn biển này của ngươi, vẫn cảm thấy phù phiếm. Có lẽ là ta không biết điều rồi. Uyển Nhi, là ta có lỗi với nàng. Ta ảo tưởng dùng tất cả những gì ta có để lấp đầy nỗi đau không thể lấp đầy của nàng. Bây giờ chỉ cần nàng ở trước mặt ta đã rất vui rồi. Không ngờ tới cuối cùng lại là Tần Uyển Nhi này cười đến cuối. Thật không biết là đã dùng thủ đoạn gì với vương gia. Theo ta thấy, nàng ta không bằng Thiên Thiên cô nương, khéo ăn nói, giỏi giao thiệp, giả vờ thanh cao thôi. Tuy nói là thiên kim thừa tướng, nhưng giờ Tần phủ đã bại. Nàng ta bày đặt tư thái này cho ai xem? Nghe nói người đến lật lại án vì thừa tướng, ngoài Hiên Vương ra còn có vị trạng nguyên mới nhậm chức. Người nói Cốc Lăng Vân sao? Hắn bây giờ rất được hoàng thượng sủng ái, đang xuân phong đắc ý lắm. Ta nghe nói hắn và Tần Uyển Nhi kia vẫn luôn mờ ám, giờ thành thân cũng chỉ là che mắt thiên hạ thôi. Biết đâu tiểu vương gia vừa tròn 1 tuổi của chúng ta là con của hắn đấy. Ở tiệc thôi nôi bàn tán thị phi chủ nhà, các ngươi có phải quá thất lễ rồi không? Vậy thì sao? Người thân là vương phi lại lén nghe chúng ta nói chuyện, cũng rất thất lễ đấy.
Làm ra được thì đừng sợ người ta nói. Nếu ta là ngươi, đã sớm tránh xa rồi. Sao còn mặt mũi đến đối chất với chúng ta? Phải đấy, trước đây ta cũng cẩn thận từng ly từng tí, như đi trên lớp băng mỏng, sợ đi sai bước, mất danh phận vương phi. Nhưng giờ ta không muốn sống như vậy nữa. Tiệc sinh nhật của con không dung thứ kẻ lắm lời. Mời các ngươi ra ngoài. Ngươi lại muốn đuổi chúng ta ra khỏi Hiên Vương phủ, chúng ta sẽ bị người ta cười chê sau lưng. Tần Uyển Nhi, mấy ngày không gặp, ngươi đã tùy tiện như vậy. Ngươi không sợ vương gia biết sao? Cho ta biết cái gì? Vương gia, vương phi nương nương vô cớ lại đuổi chúng ta ra ngoài. Tiệc còn chưa kết thúc, vương phi nương nương làm vậy thật sự là mất thể diện. Đúng vậy, Uyển Nhi muốn làm gì tự nhiên có lý do của nàng ấy. Sao? Các ngươi còn chưa đi, định để ta đuổi các ngươi ra ngoài sao? Uyển Nhi, họ có phải chọc giận nàng không? Hay là ta bảo hạ nhân sau này không cho họ vào phủ nữa? Vương gia không hỏi họ đã làm gì, khiến ta tức giận sao? Nếu nàng nói, ta sẽ nghe. Nếu nàng không nói, ta sẽ không hỏi. Uyển Nhi, ta đã hứa với nàng rồi, chỉ cần là chuyện nàng nói, dù đúng hay sai, ta đều sẽ làm. Họ nói Niệm An không phải con của ta và vương gia, mà là con của ta với người khác. Bọn họ dám bịa đặt về nàng và Niệm An. Vừa rồi ta nên treo bọn họ lên xà nhà mà đánh. Uyển Nhi, đại phu cũng đã nói rõ với ta, người hầu cũng đã giải thích với ta, đứa bé đích thực là con của ta. Nàng không hề gian díu với ai khác, khi đó là ta nghe lời gièm pha, mù quáng cả tai lẫn mắt, hiểu lầm nàng. Uyển Nhi, xin lỗi nàng, ta sẽ không bao giờ không tin tưởng nàng nữa. Vương gia, trước đây khi ta nghe được những lời đồn đại này, cũng luôn tự nhủ mình phải mềm yếu nhẫn nhịn. Nhưng giờ đây, ta đã như mất đi sống lại một lần, không muốn tự mình chịu ấm ức nữa. Nếu sau này ta còn nghe được những lời đồn đại này nữa, ta sẽ lập tức đuổi bọn họ ra khỏi vương phủ, sẽ không mang đến thể diện của vương phủ nữa. Uyển Nhi, đến lúc đó không cần nàng phải nói, ta cũng sẽ lập tức đuổi bọn họ đi. Uyển Nhi, thể diện vương phủ là gì chứ? Đến cả thể diện của chính mình ta còn chẳng cần. Uyển Nhi, ta chỉ muốn nàng sống vui vẻ thoải mái, có thể mỉm cười với ta thêm một lần nữa. Ta đã mãn nguyện rồi. Ta không muốn ngài phải như vậy. Uyển Nhi, ta tha thiết mong nàng có thể để ta được như vậy. Ta tha thiết mong nàng có thể hống hách sai bảo đối với ta một lần nữa. Nếu có một ngày nàng có thể đối với ta hồi tâm chuyển ý, như vậy ta sẽ vui mừng biết bao. Vương gia, hóa ra là ta không còn trông mong vào ngài nữa. Ta không còn bận tâm đến ngài nữa, không còn nghĩ đến ngài nữa. Hóa ra Uyển Nhi ngây ngô chờ đợi vương gia, hình như càng ngày càng xa vời. Uyển Nhi, ta đợi nàng. Ta có thể đợi nàng cả đời. Ta có thể đợi đến ngày nàng đặt kỳ vọng vào ta một lần nữa. Vương gia, vương phi nương nương, tiểu vương gia, cậu ấy, Niệm An làm sao vậy? Tiểu vương gia, cậu ấy đã lén một mình bốc thăm rồi. Cái gì? Lần sau ngươi đừng có ngắt quãng như vậy nữa. Không ngờ Niệm An tuổi còn nhỏ mà dã tâm không nhỏ. Ta chỉ mong con ta cả đời này sống bình an vô sự là tốt rồi. Yên tâm, có ta ở đây, hai mẹ con các người nhất định sẽ bình an vô sự, khỏe mạnh. Đại phu, vương gia sáng nay người nóng gian, dường như bị ác mộng đeo bám, nhưng lại hôn mê bất tỉnh. Đây là chuyện gì vậy? Bẩm báo nương nương, theo ý kiến của ta, vương gia đây là trúng độc. Đáng ra phải là xuân dược, nhưng vương gia thể trạng cường tráng, kháng cự được phần nào tác dụng, kéo dài đến bây giờ. Dược tính chỉ còn lại, khiến thần trí không tỉnh táo, giống như say rượu. Nhưng vấn đề không lớn. Chốc nữa ta sẽ kê cho vương gia một thang canh giải rượu mạnh, không quá nửa ngày sẽ hồi phục. Uyển Nhi, nàng đừng đi, nàng đừng bỏ ta lại. Vương gia buông tay ra. Uyển Nhi, ta sẽ không buông tay nàng nữa. Uyển Nhi, cầu xin nàng, kẻ đáng mất mạng năm xưa là ta. Uyển Nhi, nàng đừng đi. Uyển Nhi, ngươi có phải mơ thấy lúc ta giả ngỏm không? Thật ra ta cũng không hoàn toàn ngỏm vì ngươi.
Ta chỉ là không tìm thấy lý do để sống tiếp nữa. Uyển Nhi, nàng chưa ngỏm phải không? Nàng chưa từng bước vào giấc mơ của ta. Dù ta ngày đêm nhớ mong điên cuồng, ta đã đi tìm pháp sư triệu hồn, nhưng pháp sư lại nói không tìm thấy nàng. Nhất định là nàng chưa mất, phải không? Uyển Nhi, ta thật sự biết lỗi rồi. Tại sao ngay cả khi ta vẽ nàng trong tranh cũng không muốn nhìn ta lấy một cái? Uyển Nhi, nàng đừng nhìn. Đây là bức họa của ta, tại sao ta lại không được nhìn? Nhìn cũng được, chỉ là ta vẽ không đẹp, không vẽ được thần thái của Uyển Nhi. Uyển Nhi, 3 năm trước, ta đã bị nàng làm cho kinh diễm. Nhưng khi đó ta lại tưởng rằng nàng là do thừa tướng vì lợi ích mới đưa nàng đến bên ta, cố ý mỗi ngày đều lạnh nhạt với nàng. Là ta đáng đời. Vương gia, ngày đó nếu không có Lăng Vân ca ca, ta đã thật sự cùng Lý Thiên Thiên đồng quy vu tận rồi. Nếu thật sự là như vậy, vậy vương gia bây giờ sẽ ra sao? Uyển Nhi, đừng nói những lời không may mắn như vậy. Bây giờ nàng vẫn còn sống, đứng ngay ngắn trước mặt ta. Uyển Nhi, giống như chúng ta ngày hôm nay, ta đã như mất 3 hồn 7 vía, mỗi ngày đều sống trong mơ hồ. Khi đó ta còn tưởng rằng nàng đã. Vì vậy ta đã thề sẽ giữ linh cho nàng 3 năm. Mỗi ngày ta đều muốn theo nàng, nhưng trong mơ lại mong chờ có thể gặp nàng một lần. Uyển Nhi, ta rất vui vì nàng vẫn còn sống. Cảm ơn nàng. Uyển Nhi, để ta bế Niệm An cho. Không sao, Niệm An còn nhỏ, ta không mệt. Niệm An, tiểu Niệm An. Vương gia, vương gia, đã nhận được thư của Lưu Mục tướng quân gửi từ biên giới. Lưu Mục gửi tướng quân. Thấy chữ như thấy mặt, tiểu tướng quân, bây giờ thân thể ngươi đã hồi phục chưa? Trước đây nhờ có ngươi, liều mạng tiêu diệt được sứ giả Bắc Cô, làm giảm mạnh nhuệ khí của đối phương. Bây giờ bọn chúng đã cùng đường, chỉ còn biết cố thủ chống cự. Ta dẫn quân đánh thẳng, ước chừng không bao lâu nữa sẽ có tin tốt. Ngươi và tẩu tử hãy vun đắp tình cảm cho tốt, đợi ta trở về cùng nhau ăn mừng. Uyển Nhi, nàng không sao chứ? Vừa rồi tên tiểu tử Lưu Mục đó viết thư cho chúng ta, nói rằng hắn sẽ đến kinh thành cùng chúng ta ăn mừng. Vương gia, ngươi hãy buông ta ra trước. Niệm An, sao vậy? Sao nóng thế này? Không sao, ta đi tìm đại phu. Được. Các ngươi chính là quá quan tâm quá hóa loạn. Tiểu hài tử chỉ là cảm mạo phong hàn thông thường, không có gì to tát, không sao. Bài hát này là khi còn nhỏ, mẫu phi ta dạy ta. Hồi nhỏ ta thể nhược nhiều bệnh, mẫu phi luôn hát bài này du ta ngủ. Năm đó huynh ở Tiên An Trấn, trọng thương hôn mê bất tỉnh, hỏi huynh cái gì cũng không hỏi được, duy chỉ có hát được bài này. Phải, lúc đó nàng đã học được bài hát này, ngày nào cũng hát cho ta nghe. Ta còn tưởng ta đã mất, gặp được mẫu phi ta rồi. Nhưng mà mẫu phi ta vì bệnh mà mất sớm. Ấn tượng của ta về người cũng chỉ có bài hát này. Niệm An này thật là thần kỳ, sao đến cả bài này cũng biết? Vương gia, có người tự xưng là thuộc hạ của Lưu tướng quân, nói là có việc gấp cần cầu kiến. Lưu tướng quân, hôm nay ông ấy mới viết thư cho ta, tại sao lại đến tìm ta nữa? Vương gia, tiểu nhân rốt cuộc cũng gặp được ngài, xin ngài hãy quay về cứu tướng quân. Ông ấy trúng mai phục của Bắc Cô, đã sắp không xong rồi. Sao lại như vậy? Sau khi chủ soái Bắc Cô bị ngài chém mất, quân đội Bắc Cô điên cuồng phản công. Lưu tướng quân ngày đêm phòng bị, không cẩn thận sơ suất trong một buổi yến tiệc, bả vai trúng tên độc. Lưu tướng quân không dám công khai tình trạng bản thân, sợ quân tâm dao động,
Đặc phái tiểu nhân khẩn cấp vượt qua 800 dặm. Mời ngài ngồi trấn trong quân, chủ trì đại cục. Ra là vậy, ta đã biết. Mời tướng quân lập tức khởi hành. Ta chỉnh đốn một chút, lát nữa gặp ở cửa sau. Vâng. Uyển Nhi, muội thấy sao? Thân phận người này đáng ngờ. Lưu tướng quân đáng lẽ sẽ không làm loại chuyện trái phép tắc này. Ta cũng thấy vậy. Ta cũng có thể đoán chắc người này là giả. Bức thư Lưu Mục trước đây viết cho ta, viết rất rõ ràng, nhìn là biết do hắn viết. Nhưng tối nay ta cũng sẽ đi xem thử. Ta muốn biết hắn ta giở trò gì. Vương gia, ta đã buộc 2 con ngựa ở phía trước. Chúng ta lát nữa sẽ đến Tiên An Trấn. Diễn lâu như vậy rồi, khi nào thì động thủ? Quả không hổ danh là vị tướng trẻ tuổi nhất của Đại Trúc. Người năm xưa một mình đánh bại biên giới Bắc Cô. Ngươi từ khi nào phát hiện ta không phải người của Lưu Mục, lừa ngươi lạc đàn? Ngay từ lúc ban đầu. Ngươi tưởng ta đến một mình sao? Lần này ta mang theo tiểu đội ám sát tinh nhuệ nhất Bắc Cô, nhất định phải báo thù cho sư phụ ta. Tiết kiệm thời gian. Các người còn bao nhiêu người, cùng lên hết đi. Năm đó sư phụ ngươi chính là bại tướng dưới tay ta. Sao ngươi dám vượt ngàn trùng xa xôi đến lấy mạng ta? Thật là làm lỡ thời gian ta và Uyển Nhi bên nhau. Tội đáng chém đầu. Vương gia cẩn thận. Kẻ nào làm Uyển Nhi của ta bị thương đều phải mất mạng. Đại phu, mũi tên này của nàng có độc không? May mắn chỉ là mũi tên thường, không có độc. Thân tên nhỏ, hẳn là để dễ mang theo. Chốc nữa ta sẽ lấy mũi tên ra cho Vương phi nương nương, rồi đắp chút thuốc trị thương, chắc sẽ không sao. Cảm ơn đại phu. Uyển Nhi, Uyển Nhi, sao nàng lại đỡ tên cho ta? Ta cũng không biết. Ta cũng không biết khoảnh khắc lúc ta chạy ra đó là giải thoát hay là hối hận. Uyển Nhi, ta không thể chịu đựng nổi việc mất nàng nữa. Mấy tên giặc Bắc Cô cùng với kẻ tiếp ứng chúng đều đã bị đưa tới đại lý tự thẩm vấn rồi, do Cốc Lăng Vân đích thân thẩm vấn. Thằng nhóc đó giờ ở triều đình càng ngày càng phát triển tốt. Lăng Vân ca ca vốn là môn sinh giỏi của cha ta, đại học kiến thức hơn người. Người ta lên chức đại lý tự khanh cũng là chuyện bình thường mà. Lăng Vân ca ca, người ta đã có gia đình sự nghiệp rồi, muội nên gọi người ta là Cốc đại nhân. Uyển Nhi, ta không có ý muốn quản muội. Muội muốn gọi thế nào thì gọi thế ấy. Vương gia, Vương phi nương nương biên cương đại thắng, Lưu tướng quân đã báo tin vui về triều, tiện đường đến báo cho vương phủ chúng ta một tiếng. Ta đã biết thằng nhóc Lưu Mục đó sẽ không làm ta mất mặt. Giờ Bắc Cô thế yếu, quốc khố trống rỗng, chính là lúc chúng ta thừa thắng xông lên. Uyển Nhi, nàng có muốn đến Tiên An Trấn không? Truyền lại xuống, bảo Lưu Mục không cần đến nữa, chúng ta tự mình đến tìm hắn. Dạ. Chúng ta đến Tiên An Trấn ngắm tuyết nhé. Được. Hai người không phải đã về kinh thành rồi sao, bá mẫu? Lúc đó tình thế nguy cấp, giờ vương gia đã khỏe lại. Chúng ta muốn quay lại cảm tạ người. Nói gì vậy? Lúc đi các con dặn Lưu tướng quân chăm sóc ta. Họ đã giúp ta rất nhiều rồi. Bá mẫu, hai người cứ nói chuyện, ta đưa con sang bên kia chơi. Cô vẫn quay lại rồi.
Uyển Nhi kiếp này thân như bèo trôi, yêu hận đều chẳng tự chủ được. Giờ đây ta đối với hắn, tuy không nói là yêu, nhưng cũng chẳng còn muốn hận nữa. Thôi vậy, cô hãy buông tha cho chính mình, sống theo bản tâm. Cũng chưa chắc đã là chuyện xấu. Cô chỉ cần nhớ, nếu có một ngày không muốn ở lại Hiên Vương phủ nữa, thiên hạ rộng lớn, nơi nào cũng có thể đi. Trong lòng ta, nơi bá mẫu này còn tốt hơn Vương phủ 100 lần. Trời nổi gió rồi, chúng ta vào trong nói chuyện đi. Niệm An, con nhìn xem đó là gì? Nhìn xem bên kia kìa, con đừng chỉ nhìn ta, nhìn bên kia có gà kia. Cảnh sắc Tiên An trấn này thật đẹp, mấy chục năm như một ngày. Nhớ lại lúc hai ta mới gặp ở đây, lại thấy đời người vô thường. Uyển Nhi, lúc đó đều là ta không tốt. Nếu có thể quay lại, ta nhất định sẽ đánh thức chính mình, không đối xử với nàng như vậy nữa. Lúc đó ta ngây thơ, không biết tình sâu duyên mỏng, cứ ngỡ chỉ cần mình bằng lòng là có thể một đời một kiếp một đôi. Ai ngờ cuối cùng lại rơi vào kết cục đầu rơi máu chảy. Giờ đây ta chấp niệm, Uyển Nhi, ta về sau sẽ không để nàng thất vọng nữa. Tuyết rơi đẹp thật. Một thị trấn biên thùy, đổ nát hoang vu như thế này, được tuyết phủ kín, cũng trở nên sáng sủa đẹp đẽ, cứ như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Uyển Nhi, nếu nàng thích nơi này, chúng ta có thể cùng Niệm An ở lại đây luôn, Hiên Vương phủ này. Nếu nàng không muốn về, chúng ta sẽ không quay lại nữa. Uyển Nhi, Giang Nam hay Tái Bắc, chỉ cần là nơi nàng muốn đến, ta đều sẽ đưa nàng đi. Đến lúc đó gọi cả bá mẫu đi cùng. Cơm xong rồi, vào ăn cơm thôi. Đi thôi.